Rồi, xin gửi lời chào đến tất cả các bạn. Chúng ta đang có mặt trong buổi training đầu tiên của chương trình nâng cao năng lực lãnh đạo Leadership from Theory to Reality. Một tràng pháo tay từ phụ thân mình. Yes! Rồi, ở đây nãy giờ thì Thả thấy Nông là có chưa chỉ nhưng mà đã biết cách để mà mình tương tác online rồi. Rồi, thì để cho chúng ta sắp tới trong phần vỗ tay ha. Một là mình học tương tác với nhau online, nhưng cái điều mà chị mong muốn nhất đó là tất cả chúng ta sẽ cùng có thể cảm thấy được như mình đang hiện diện cùng với nhau, và mình sẽ có những tương tác thực sự với nhau. Thì cho nên thứ nhất, khi mà chúng ta nói về vỗ tay hoặc là bạn nào mà hôm nay có gặp vấn đề kỹ thuật không bật cam được thì các bạn sẽ thả reaction với chị. Hả? Rồi, bạn nào mà có cam được, nhưng chị thấy ở trên đây là cũng có khoảng 15 bạn là đang bật cam rồi, thì chúng ta sẽ tại vì vỗ tay này là không có nghe đúng không? Thì mình sẽ vỗ tay như thế này. Rồi, chúng ta thử nha. Rồi, vỗ tay thì sao các bạn ơi? Ta-da! Rồi, mà vỗ tay mà mình phải thấy được cái tay trên cái màn hình tụi em. Cái duy nhất mà mình thấy được là làm sao mình thấy được cái tay của mình màn hình. Bé Hân ơi, bé Hân vỗ tay nhẹ với em, không có thấy được cái tay em đâu hết trơn á. Ra lên cao màn hình lên, ok. Mai Phương ơi, vỗ tay nhẹ mạnh mẽ lên em. Sao vỗ tay mà đâu không thấy gì hết vậy? Chị thấy hết tất cả mọi người nha. Đi chỉ có đến ba cái màn hình để mà nhìn thấy tất cả các bạn. Cho nên là đừng nghĩ là chị không thấy thì sai lầm rồi. Cho nên hy vọng là chúng ta sẽ cùng nhau để mà mình tương tác hết mức. Những bạn nào mà không bật cam thì đương nhiên là chị không thấy. Còn tất cả những bạn nào mà có on camera thì tụi em sẽ luôn luôn được chị nhìn thấy. Có Nguyên ơi, chị nghĩ là em nên chỉnh lại chế độ chọn là không có phông xanh đó nhé. Ấn tích cái không có phông xanh đi, chứ không bây giờ nhìn Nguyên là thấy cái màn hình không à, rất là đặc biệt. Rồi, ok. Rồi, vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu chương trình ngày hôm nay. Và đầu tiên thì chắc là check in một chút xíu. Các bạn hôm nay một từ để miêu tả cảm giác của các bạn đang lúc này. Chúng ta có thể đánh vào phần chat giúp chị ha. Một từ miêu tả cảm giác của các bạn trong lúc này. Rồi, tác phong công nghiệp nha. 15 giây. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, rồi. Nôn nóng vui hào hứng. Rồi, đa phần là như vậy. Thì bản thân chị hiện nay thì cũng đang cực kỳ là hứng, bởi vì nói thật với các bạn là đã 24, coi như là 2 năm rồi, 24 tháng rồi thì chương trình VCYL mới quay lại, bởi vì năm ngoái chị đã không có điều kiện để tổ chức. Cho nên chị cũng rất rất là hy vọng chúng ta sẽ có những thời gian thật là hào hứng và vui vẻ với nhau trong chương trình này. Đôi nét giới thiệu về chị một chút xíu ha. Thì chị là Lưu Thanh Huyền, là trainer chính cho chuỗi series này của này, và đồng thời cũng là founder của Vocal Center. Thì điều các bạn có thể nhớ về chị, bên cạnh việc gọi là gì title chức danh thì chị sẽ giới thiệu sau, nhưng chị hy vọng các bạn sẽ nhớ về chị là một chị gái có một đam mê lớn nhất và một lý tưởng lớn nhất là làm thế nào để hỗ trợ cho mọi người có thể vui sống với chính tài năng và chất riêng của mình. Bởi vì khi đó thì mỗi chúng ta đều được sống hạnh phúc, và chúng ta cũng sẽ tạo ra những giá trị tốt nhất cho hoặc là tổ chức mình đang làm, hoặc là cộng đồng của mình đang ở đó. Thì đó là sứ mệnh và là mục tiêu lớn nhất của chị. Mỗi ngày chị mở mắt ra thì câu là làm thế nào, hôm nay mình làm gì để giúp cho một ai đó tự tin hơn, vui sống hơn với chính tài năng và chất riêng của mình. Và vì thế cho nên hôm nay là một ngày chị rất vui, bởi vì chị sẽ có cơ hội chia sẻ với hơn 30 các bạn trẻ ngày hôm nay, để mà các bạn cũng sẽ tự tin hơn và các bạn sẽ bắt đầu vui sống hơn và tạo ra những giá trị có ích. Có hai điều các bạn sẽ có thể tiếp tục nhớ về chị nếu gọi là chị Huyền, tại vì sau này thì có rất là nhiều chị Huyền đúng không? Vì chị Huyền này đặc biệt gì hơn bất cứ chị Huyền khác, thì các bạn hãy nhớ là chị Huyền YOLO hoặc là chị Huyền Yo, bởi vì nó sẽ có hai chữ Yo. Chữ Yo thứ nhất đó là YOLO, nghĩa là chúng ta chỉ có một lần để sống. Và điều này có nghĩa là gì? Là mỗi giây phút chúng ta đang có thì đều là do mình quyết định là mình có sống nó cho đáng hay không, mình đâu có đang sống đã với cái khoảng thời gian mình đang có hay không. Tại sao chị có cái châm ngôn sống YOLO này? Là bởi vì chị đã được trong ngoặc kép xém chết hai lần. Một lần là lúc 5 tuổi khi chị bị tai nạn giao thông, là cái xe nó vô miệng của chị, xong nó kéo chị đi như một con cá trê dưới đường. Thì nếu như bạn nào nhìn kỹ các bạn sẽ thấy trên mặt chị còn một cái sẹo ở đây thấy không? Rồi,
Hy vọng là Zoom nó không có cà hết. Đây là vết của hồi tai nạn lúc 5 tuổi. Thì lúc đó lúc 5 tuổi thì mình cũng chưa nhớ được gì nhiều đâu, mình chỉ biết là mình may mắn thoát chết thôi. Nhưng đến 18 tuổi giống như số có số hay gì á, lại thêm một tai nạn nữa, xe tải tông. Và lúc này thì chúng ta không còn quá nhỏ để chúng ta gọi là chúng ta hiểu biết được một số chuyện rồi, đúng không? Vậy thì tại thời điểm mình bị xe tải tông đó, lúc đó là chị năm nhất đại học, vừa mới được học bổng một toàn phần 100% trong học bổng đại học, đang cực kỳ exciting mới học kỳ 2 thôi. Và lúc mà mình bị xe tải tông á, thì trên đường đi học em chạy xe máy đi từ Nguyễn Văn Linh á, xong rồi bị xe tải tông. Thì tại cái thời điểm bị xe tải tông đó thì nghĩ là chết rồi, nghĩ là chắc chắn là mở mắt ra mà toàn thân mà kiểu nó đứt lìa hay là nó bị bại liệt chỗ nào là mình sẽ nhắm mắt mình đi luôn, tại vì mình cũng không có muốn là trở thành một gánh nặng, và lúc đó mình cũng không biết là mình sẽ sống như thế nào. Nhưng mà tại cái thời điểm đó thì chị có một cái hình dung của mẹ chị, và mẹ chị mới nói là con bây giờ mà chết thì 18 năm mẹ nuôi con phí quá, con chưa trả nợ được cho đời hay chưa trả nợ được gì cho mẹ hết. Thì tại cái thời điểm đó, đó là cái động lực lớn nhất để mà chị cố gắng mở mắt ra coi coi mình sao. Thì chị hy vọng các bạn là sẽ không phải trải qua những cái trải nghiệm như chị, để mình nhận ra được việc chúng ta mỗi ngày mở mắt ra lành lặn khỏe mạnh, đó là một điều rất là may mắn. Vậy thì hoàn toàn là do chúng ta sẽ sử dụng ngày hôm nay như thế nào, chúng ta sẽ sử dụng một tiếng này như thế nào để mình cảm thấy là mình đang sống đủ, mình đang sống rất là đã, và mình đang sống đáng với cái sự may mắn đó của mình ha. Và đó cũng sẽ là đối với hành trình lãnh đạo của các bạn, việc các bạn quý trọng từng giây phút của mình và làm sao cho mình sống có ý nghĩa nhất với từng giây phút đó, nó sẽ là một động lực rất lớn cho các bạn trên cái hành trình lãnh đạo mà các bạn sẽ đi qua nè. Đó là điều thứ nhất, nhớ là chị Huyền cực kỳ YOLO. Và hỏi là tại sao chị Huyền làm nhiều như vậy, hay là chị Huyền có nhiều năng lượng như vậy, bởi vì chị nói là chị không muốn là một lúc nào đó sau này lỡ mà mình có trải qua cái giây phút đó là mình cận kề cái chết một lần nữa, thì mình phải hoàn toàn đó là tất cả từng giây phút mình đã sống nó rất là đúng, rất là đã, rất là đáng rồi. Cho nên bây giờ mà có phải đi đó thì rất là hạnh phúc mà đi thôi, là mình fulfilling rồi nè. Đó là chị Huyền YOLO. Thứ hai là chị Huyền Youth. Chị Huyền Youth bởi vì sao? Thứ nhất là chị Huyền luôn luôn cảm thấy mình mới có 22 tuổi thôi thì là forever 22 nhá. Tại sao cái hỏi là chị luôn luôn 22? Bởi vì đây là cái tuổi mà chị cảm thấy nó đẹp nhất. Bởi vì sao? Bởi vì mình đủ lớn nhưng mình vẫn chưa đủ già, để mà mình vẫn có những cái máu liều, mình có máu coi như là trải nghiệm, mình vẫn muốn đi tìm những mọi thứ trên thế giới, và mình thực sự rất là muốn cống hiến cho những gì mà mình có. Tại hồi chị bị tai nạn là 18 tuổi không, cho nên 22 tuổi là 4 năm sau đó, là cái lúc đó là vừa ra trường đi làm được 1 năm rồi, thì cảm thấy mình có thể làm mọi thứ trên đời đó. Cho nên đó là cái khoảng thời gian mà chị thấy là đẹp nhất, và chị hy vọng là với cái tuổi thanh xuân, tuổi đôi mươi của tụi em á, tụi em cũng sẽ làm sao có thể gọi như là sống đã nhất cho với cái tuổi trẻ của mình. Thứ hai youth là bởi vì giới trẻ, các bạn trẻ là một trong những đối tượng mà chị gọi như là có tâm huyết nhất. Bởi vì chị tin rằng hồi mà mình còn trẻ hơn á, thì chị nghĩ là ok, chị có thể chưa chắc chị giúp đỡ được nhiều hơn cho những người lớn hơn chị, nhưng những người nhỏ hơn chị thì ít nhất chị vẫn là đàn anh đàn chị đi trước. Cho nên chị hoàn toàn có thể mang một phần gì đó từ kinh nghiệm trải nghiệm của mình để mà hỗ trợ cho các bạn. Và chị cũng tin là nếu như mà đời cái là mình sống như thế nào, cuộc sống của mình ra sao, thì mình phải có trách nhiệm làm sao cho những thế hệ đi sau của mình phải sống tốt hơn, phải sống sướng hơn, phải thành công hơn. Thì đó là những gì mà chị được dạy, và chị cũng đó là một cái niềm tin từ nhỏ đối với chị rồi ha. Cho nên giới trẻ, các bạn trẻ luôn luôn là những cái đối tượng mà chị tâm huyết và chị mong muốn giúp đỡ nhất. Hiện nay thì chị đã nắm đến những đối tượng bao gồm cả những bạn là dưới 30 trở xuống ha. Thì toàn bộ những bạn là học sinh, sinh viên hay là vừa mới đi làm thì đều nằm trong nhóm đối tượng mà chị rất là tâm huyết. Rồi, vậy thì đó là hai điều các bạn có thể nhớ về chị: YOLO và Youth. Thì trong cái bài chị có làm ask các bạn làm pre-work đúng không? Yêu cầu các bạn làm pre-work, thì chị hy vọng là trong cái bài chia sẻ của các bạn cũng sẽ có những cái từ nói về mình, và chị cũng mong muốn các bạn sẽ có những cái câu chuyện của riêng mình khi mà nói là tại sao là em lại có ba từ đó. Bởi vì đây sẽ là một trong những bước đầu tiên khi các bạn bắt đầu trên hành trình lãnh đạo của mình ha. Thì việc người ta nhớ đến mình là ai, người ta nhớ đến câu chuyện của mình như thế nào, đó là cái bước đầu tiên để người ta nhớ đến lý tưởng và mục tiêu chúng ta đang muốn hướng tới là gì. Thì hy vọng chị làm vừa rồi cũng giúp cho các bạn nhớ được đến chị là ai, chị đam mê cái gì, đúng không, và tâm huyết chị mong muốn lớn nhất là làm gì cho xã hội. Rồi,
Thứ hai, vậy thì đó là về chị. Còn hành trình của chị về leadership là như thế nào? Như các bạn cũng được chia sẻ, hai chị gần như là trainer chính trong toàn bộ 4 buổi virtual training đầu tiên. À, lý do là bởi vì chị nghĩ là chị cũng sẽ có đủ một số cái trải nghiệm để mà cho các bạn những bài học, những chia sẻ về việc cái hành trình rèn luyện và phát triển năng lực lãnh đạo của mình. Dạ. Thì chị nghĩ là đối với là leadership á, thì chúng ta hay nghĩ là chúng ta phải ngồi vào một vị trí rồi chúng ta mới bắt đầu thực hành năng lực lãnh đạo, đúng không ạ? Ai đồng ý là chứ em đang nghĩ là em phải có một cái vị trí thì em mới có cơ hội được trở thành phát triển năng lực lãnh đạo, giơ tay. Rồi ai có cam thì cứ giơ tay bình thường lên, còn ai không có cam thì thì raise hand. Hơi khó nhìn cho chị chút xíu. Rồi, ok, đa phần đúng không? Vậy thì kính thưa các anh chị em của chúng ta ngày hôm nay ha, suy nghĩ đó là suy nghĩ khiến cho chúng ta sẽ rất rất chậm trong cái hành trình phát triển năng lực lãnh đạo của mình. Là lúc đó chúng ta cứ phải đợi là khi nào phải có ai đó tin tưởng mình, giao cho mình một cái vị trí rồi thì lúc đó mình mới lo là mình nên mình phải phát triển năng lực lãnh đạo như thế nào. Nhưng thực ra là không ha. Người ta chỉ tin tưởng giao cho mình một vị trí lãnh đạo khi người ta thấy mình có tố chất lãnh đạo, hoặc khi người ta thấy mình có biểu hiện hành vi của năng lực lãnh đạo. Vậy thì điều đó có nghĩa là chúng ta đã phải rèn luyện nó từ khi chúng ta chưa có cái ghế nào cả. Thấy không? Và nó sẽ bắt đầu từ cái việc là để mình lãnh đạo được người khác, để mình quản lý được người khác, thì nó bắt đầu từ việc chúng ta quản lý lãnh đạo bản thân như thế nào. Cho nên bản thân chị khi mà nhìn lại cả cái hành trình, thực ra gọi chị đó là từ đại học cho giống với đa phần các bạn ở đây thôi, nhưng thực ra là từ cấp 2 cấp 3 khi bắt đầu mình ý thức được, khi bắt đầu mình có hoạt động nhóm, thì cái hành trình rèn luyện và phát triển năng lực lãnh đạo của chúng ta nó đã bắt đầu rồi. Và nó bắt đầu từ cái việc chúng ta quản lý lãnh đạo bản thân như thế nào, sau đó mới đến chúng ta quản lý đội nhóm, và đến sau hơn là chúng ta có thể dẫn dắt cả một tổ chức. Thì có rất nhiều cái sự chị có xem và form gọi là cái đơn ứng ứng tuyển của và đơn xin học bổng của các bạn, thì có rất là nhiều những cái vấn đề là em chưa tự tin trong việc lãnh đạo người khác. Vậy thì chị cũng có thể gọi là tiên đoán giống như thầy bói đó, nghĩa là quả khả năng lãnh đạo bản thân của mình chưa vững. Tại vì mình mà không tự tin lãnh đạo mình thì lấy gì khi mình được đặt vào một cái ghế mình có thể tự tin quản lý, chỉ dẫn dẫn dắt người khác ha. Thì cái hành trình rèn luyện và phát triển năng lực lãnh đạo này, chị hy vọng các bạn nhận ra được một chuyện là chúng ta phải rèn luyện nó ngay từ bây giờ, ngay cả khi chúng ta chưa có ghế. Chúng ta có ghế rồi chúng ta mới rèn luyện là mình hơi trễ rồi đó. Và cái giá của việc mà mình rèn luyện năng lực lãnh đạo khi mình chưa có thực sự vững là gì? Thứ nhất là bản thân mình cảm thấy có một sự gì đó chưa tự tin, đúng không? Lúc nào cũng có sự nghi ngờ bản thân. Có những bạn nói là em không biết là em có đủ giỏi để làm lãnh đạo hay không. Và cái thứ hai là thực ra khi mà chúng ta quản lý không tốt, chúng ta dẫn dắt đội nhóm không tốt, thì lúc này nó sẽ không còn gọi là cái thiệt hại dành cho bản thân mình không nữa, mà nó sẽ còn là thiệt hại dành cho cả nhóm mà mình dẫn dắt, đúng không ạ? Bởi vì một khi mà mình đã gọi là làm quản lý, làm lãnh đạo, thì nó sẽ không chỉ là trách nhiệm phát triển mình, mà mình còn có trách nhiệm với thành viên của mình. Không chỉ là mình có trách nhiệm với kết quả, mình còn có trách nhiệm với con người nữa. Hiểu chưa? Vậy thì quãng thời gian của chị thì từ đại học ha, thì chị đã là, chắc chắn chị là một member trước. Chị là member của rất nhiều tổ chức. Trong khoảng thời gian đại học thì chị cũng chả bao giờ lên được làm president của một cái club nào cả. Bởi vì tình thiệt là thời điểm đó là chị luôn luôn thích số 2 không thích số 1. Không biết ở đây có bạn nào luôn thích số 2 không thích số 1 không, giơ tay. Ai chỉ thích đứng số 2 thôi, không thích đứng số 1. Rồi bây giờ đưa số đi, em thích đứng số mấy? Vậy số 1 hay số 2 này, giơ lên chị coi. Em thích đứng số mấy? Giơ số lên. Chị là thích đứng số 2 rồi đó. Các bạn khác thích số mấy nè? Rồi, Thái An suy nghĩ hoài. Bảo Long số mấy? Thanh Hương. Rồi còn ai chưa? Hồng Ánh số mấy? Rồi Tú ơi số mấy? Tú ơi. Rồi có thích đứng số 3 luôn. Rồi chúng ta có 1 2 3. Rồi chúng ta mình là thích đứng top 3. Rồi lúc mà mình có câu chuyện tí nữa gặp bạn mình tương tác thì có hỏi thăm là tại sao bạn có thích số này. Nhưng chị thì luôn luôn thích đứng số 2. Lý do là bởi vì chị luôn luôn thích trong việc là mình hỗ trợ cho một người khác phát triển và hỗ trợ cho nhiều người phát triển hơn. Đó là một trong những thứ mà sau này chị nhận ra lý do vì sao chị muốn đi làm về ngành nhân sự. Vậy thì khi mà mình đứng thứ hai như vậy, đúng không ạ? Vậy thì mình cũng phải trải qua là mình phải là một follower tốt, mình phải là một team member tốt, đúng không? Đó là lúc chúng ta phải lãnh đạo, quản lý bản thân mình thật tốt. Sau đó tuy là đứng thứ hai trong câu lạc bộ nhưng vẫn phải là người quản lý những cái dự án nhất định, phải là lead của một số dự án nhất định. Thì chúng ta, đó là cái hành trình bắt đầu chị lên chị làm quản lý dự án.
được chưa? Rồi sau đó khi đi làm mình có thể là VP trong lúc đi học, chứ lúc đi làm mình là ai? Dạ mình chỉ là trainee, mình chỉ là tức là từ zero to từ hero to zero trở lại. Hành trình đó chúng ta sẽ lại bắt đầu lại, chúng ta lại là một người coi như là cấp thấp nhất trong cái hierarchy đó, và mình sẽ phải đi lên. Và trong sau 3 năm, tại vì chương trình mà chị tham gia ngay sau khi đi làm là quản trị viên tập sự, nhà lãnh đạo tương lai, thì đó là một cái hành trình gọi là rèn luyện rất là nhiều, để làm sao sau 3 năm mình có thể đáng đủ tin tưởng để công ty bổ nhiệm cho mình vào một vị trí trưởng phòng, và lúc này mình sẽ phải lãnh đạo hoặc mình dẫn dắt, mình hỗ trợ cho cả một cái đội nhóm lớn hơn. Thì chị tốt nghiệp chương trình Unilever Future Leader Program, và sau 3 năm chị trở thành trưởng phòng nhân sự trẻ nhất, quản lý và hỗ trợ cho khối sản xuất của tập đoàn Unilever. Thì đó là hành trình mà chị đi suốt đến sau này. Đến năm 2019 là khi chị bắt đầu hành trình không còn chỉ là làm một cái chức mà người ta đưa cho mình nữa, mà mình muốn tự lập ra một cái tổ chức, một cái dự án để mà thực sự đóng góp giá trị cho xã hội đúng theo cái sứ mệnh mà mình viết ra được. Thì 2019 là năm chị bắt đầu hành trình lập ra một dự án, tự đi tìm nguồn lực, tự đi tìm người, tự đi phát triển nó, và phát triển nó đến bây giờ. Thì với cái dự án đó là hội chợ hướng nghiệp trực tuyến VOCF, và sau này là trung tâm hướng nghiệp trực tuyến Voco Center. Thì trong cái hành trình đó đến năm 2022 là khoảng 3 năm sau á, thì chị được Forbes ghi nhận vào danh sách là Under 30 trong việc là mang lại giá trị cho cộng đồng, nâng cao năng lực hiểu nghề và giá trị năng lực nghề nghiệp cho các bạn trẻ. Thì đó là hành trình, cho nên chị hy vọng là trong cả cái hành trình này, đó sẽ là những câu chuyện mà chị sẽ đem và chị chia sẻ lại cho các bạn trong chương trình này, để các bạn cũng có được một cái sự đa dạng trong việc là năng lực leadership của mình trong những hoàn cảnh khác nhau, thì nó có thể vận dụng và nó có thể hữu ích như thế nào, được chưa? Rồi, vậy thì chị nói chị là một người leader thì người ta nói gì? Chị là một leader, khi mà nghĩ đến chuyện là những người mà làm việc với chị, thì nghĩa là các bạn có thể là, thứ nhất, mọi người sẽ nhận xét chị là một người có mục tiêu lý tưởng rất rõ ràng. Điều này khiến cho chị trở nên đôi khi quá quyết liệt và quá cụ thể trong việc chị muốn làm gì. Nhưng những người mà làm với chị, họ biết chị muốn làm gì, mục tiêu là gì, dự án này làm để làm gì, có kết quả như thế nào. Mọi thứ đôi sẽ rất là rõ ràng. Điều thứ hai, chị sẽ là một người leader nói được làm ngay, chứ không phải làm được. Nói được là mình phải làm ngay lập tức và sẽ làm hết mình. Bởi vì đây là cách để mà chị có thể làm gương và tạo động lực được cho người khác, đặc biệt trong những dự án mình gọi là làm hoạt động xã hội. Và thứ ba là một người leader tình cảm, cực kỳ kiên nhẫn và rất hỗ trợ. Đặc biệt là trong cái bối cảnh là làm những hoạt động công tác xã hội. Thì chị có một phương châm trong việc phát triển đội nhóm là if you don't give up on yourself, I will not give up on you. Nghĩa là nếu như một bạn đồng ý đồng hành với chị để cùng theo thực hiện sứ mệnh này, nếu như bạn ấy chưa từ bỏ trong việc phát triển bản thân mình, thì chị sẽ không từ bỏ trong việc phát triển bạn đó. Điều này có nghĩa là gì? Có thể nếu chị chọn một bạn khác vào vị trí đó có năng lực tốt hơn, bạn ấy sẽ làm nhanh hơn. Nhưng nếu như một bạn đi với chị từ đầu, bạn nói ok em chậm, em không biết, nhưng em rất muốn làm, và bạn ấy vẫn cố gắng, và chị thấy được cái sự cố gắng đó, không chỉ là lời nói nha, lời nói thì gió bay, nhưng chị thấy được thực sự bạn nói bạn muốn làm và bạn đang cố gắng hết sức. Có thể bạn chậm nhưng chị sẽ không bao giờ give up trên cái người mà đang cố gắng. Thì đó là một trong những cái chị nghĩ là phương châm trong việc là mình muốn là một người như thế nào. Vậy điều này có cần mình là leader mình mới thể hiện những điều này không? Không. Đây là tất cả những gì chị đã thực hành rèn luyện từ khi mình chả là ai cả. Mình làm gì mình cũng phải có mục tiêu rõ ràng. Mình đã nói mình làm là mình sẽ làm ngay, và mình làm hết mình với nhiệm vụ đó, dù mình chỉ là member bình thường. Và bất kỳ ai mình có thể giúp đỡ được, mình sẽ luôn luôn giúp đỡ. Thì đó là những thứ chị đã làm từ khi chị là một cá nhân, chứ không cần phải là lúc mình là leader. Vậy nên chị cũng mong muốn để lại một câu hỏi cho các bạn. Bài tập homework đầu tiên viết lại giúp chị. Em muốn người ta nhớ đến em là một người như thế nào? Với vai trò là một cá nhân trước khi là một leader. Nếu như đây là quay lại ba cái từ các bạn đã từng viết trên cái bảng thì hãy là nghĩa là sao? Người ta nhớ đến mình là người ta nhớ đến như thế nào? Và liệu mình có đang hành xử để người ta thực sự đó trở thành một cái thương hiệu cá nhân của mình hay chưa? Rồi, thì đây là phần đầu tiên. Thế thì điều mà chị tâm đó là về chị muốn chia sẻ với các bạn một chút xíu về vì sao chúng ta có cái ngày hôm nay. Tại sao tại sao VCQL lại ra đời, và tại sao chị Huyền lại dành thời gian để mà
tổ chức chương trình đồng thời cũng tài trợ rất là nhiều học bổng dành cho các bạn. Thì thực ra nó sẽ đến từ việc là chị mong muốn đây là một trong những cách để chị có thể hiện thực hóa cái mục tiêu của mình. Mục tiêu của chị đó là làm thế nào giải quyết được vấn đề về employability, tức giá trị lao động, tỷ lệ có việc làm của người dân Việt Nam. Chị làm về nhân sự, 11 năm chị đi làm corporate là chị làm về nhân sự. Cho nên điều mà chị nhìn thấy nhiều nhất đó là liên quan đến việc tuyển dụng và việc phát triển năng lực tại một tổ chức. Thì dần dần nó trở thành, khi mà mình nhìn nó nhiều thì mình sẽ nhận ra nó sẽ có những cái vấn đề nhất định, và mình bắt đầu đặt câu hỏi là tại sao vấn đề đó lại xảy ra. Thì vấn đề này là gì? Một câu chuyện rất nhanh thôi. Ngày xưa khi mà bình thường lúc mới ra trường thì chị cũng bình thường, chị thấy mình giỏi, mình kiếm được tiền nhiều là mình thấy vui, và mình sẽ nghĩ là xung quanh mình ai cũng như vậy. Đến khi chị có một khoảng thời gian đi làm ở Singapore, công tác ở Singapore, và chị được làm thư ký thôi, tức là làm chân thư ký để viết lại minute meeting, viết lại biên bản cuộc họp của các bác sếp tổng rất là lớn trong việc đánh giá năng lực và quyết định bổ nhiệm, hoặc là quyết định xem là ai sẽ là người kế nhiệm ai ở tập đoàn Unilever. Lúc đó chị ở Singapore, và coi như là bổ nhiệm cho toàn bộ khu vực Đông Nam Á, Thái Bình Dương. Thì lúc đó chị mới nhận ra là trời ơi, Vietnamese people are so low, tức là người Việt Nam của mình bị định giá hoặc là bị đánh giá siêu thấp so với bạn bè trong khu vực quốc tế luôn. Mà đây là những director nha tụi em, đây là những người kiểu 10 năm 20 năm kinh nghiệm mà họ vẫn bị đánh giá rất là kém. Giống như là kiểu Singapore, Ấn Độ là iPhone, Samsung, thì mình kiểu BK Phone vậy đó, kiểu ok cũng bền cũng trâu đó, nhưng mà thôi nếu như được thì tôi sẽ chọn người khác, kiểu như vậy. Và thì cái đó chị nói là cái chuyện bản thân mình cũng hơi bị yêu nước. Còn không không đến nỗi là đảng nhà nước, nhưng mà cũng là một người rất là có tinh thần yêu nước. Mình đặt câu hỏi là tại sao vậy? Tại sao người Việt Nam của mình cần cù, thông minh, chăm chỉ, làm việc hùng hục, kết quả của đất nước Việt Nam cũng không phải là quá tệ, thế tại sao khi người ta nhắc đến nhân tài của Việt Nam thì người ta lại cảm thấy là ồ, tôi chưa chắc là tôi muốn tuyển người này. Đó thì chị mới là từ chị nhìn chị đó là một cái câu hỏi khiến cho chị suy nghĩ. Vậy thì chị cũng quay lại hỏi các bạn là trong bình thường, từ những cái trải nghiệm của các bạn bức xúc chuyện gì, điều gì khiến các bạn suy nghĩ và đặt câu hỏi tại sao. Nó có thể trở thành sau này là động lực dành cho các bạn nha. Vậy thì bản thân chị suy nghĩ, ủa tại sao vậy, tại sao mà tức quá, làm sao, vì sao người Việt Nam, thứ nhất người ta đánh giá có đúng hay không, và thứ hai là tại sao chúng ta bị đánh giá như vậy. Thì thực ra suy nghĩ một hồi xong thấy là người ta nói đúng chứ mình không nói sai, và có lý do vì sao người ta nói như vậy. Thì mình nhìn lại là chúng ta không có cái năng lực giá trị cao, đặc biệt là trong trong công việc, tức là mình không có được việc, người ta không có tự tin là sẽ tuyển mình vào một vị trí. Vì sao? Ba điều, và điều này nó còn đúng với từ những bạn sinh viên, học sinh nữa cơ, tức là nó đã bị mình, cái rào cản mình tự xây dựng cho mình là nó từ rất là sớm. Thứ nhất đó là rào cản về giới hạn niềm tin. Nghĩa là cái gì? Từ cách chúng ta nói chuyện, từ cách chúng ta được dạy dỗ là mình thường nói chuyện rất khiêm tốn, đúng không? Khiêm tốn thật thà dũng cảm, 5 điều bác Hồ dạy không? Cho nên là mình nói cái gì mình cũng có thể hiện một cái sự khiêm tốn nhất định, nhưng trong mắt của bạn đấu trường quốc tế đó là một sự giới hạn niềm tin, là bạn này không tự tin bạn ấy có thể làm được, bạn ấy không có mơ lớn. Ví dụ hỏi em làm được không, em sẽ cố hết sức, đúng không? Và đứa nào là giờ chị bổ nhiệm em làm vị trí leader em mới tự tin không? Dạ em sẽ cố hết sức. Thường cửa miệng của mình là vậy, đúng không? Bạn nào ở đây được bổ nhiệm xong là cũng như là tôi sẽ cố hết sức. Còn nếu các bạn có thể thử xem các bài mà public phỏng vấn của ví dụ gọi như là tổng thống Mỹ, đúng không? Để mà họ lên làm tổng thống và người ta tin tưởng họ, thì họ không nói họ cố hết sức, họ nói tôi sẽ làm được pa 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 ABCD, và nói một cách sự rất là tự tin. Đồng ý không? Vậy thì từ cái chuyện đầu tiên, tại sao người ta không tin mình, tại sao mình không có được cái credibility đó, thì một là cái giới hạn niềm tin của mình. Và giới hạn niềm tin của mình thể hiện từ từ bản năng là mình khiêm tốn nè, xong rồi quen cách nói chuyện, thiếu tự tin, và cái cuối cùng nữa là chúng ta luôn luôn hoài nghi bản thân là mình hình như mình làm không được đâu. Thì cái này nó liên quan đến tư duy growth mindset. Nếu có điều kiện các bạn có thể học thêm khóa growth mindset, là chúng ta nghĩ là mình chỉ giỏi có nhiêu đó thôi, mình không có làm được. Nhưng thực ra là không có ai sẵn sàng cho điều gì hết, mà tất cả chúng ta đều đang trong một cái hành trình học hỏi. Và nếu như chúng ta muốn thì chúng ta sẽ làm được. Đó mới là cái tư duy trong việc là mình muốn mình sẽ làm được, quan trọng là mình muốn như thế nào, mình sẵn sàng trả giá bao nhiêu cho nó. Cho nên đầu tiên giới hạn niềm tin, sự tự tin từ trong cách nói chuyện, trong cách suy nghĩ và cách đặt mục tiêu. Rào cản thứ hai, tự định hướng kém. Trong bối cảnh của đi làm đi ha, thì kiểu bây giờ đa phần các bạn ra trường nữa là dạ công ty có lộ trình gì cho em, đúng không?
Luôn luôn các bạn đòi hỏi là công ty có lộ trình gì để phát triển cho mình, nhưng xin lỗi, ủa cuộc đời là của mình mà mắc mớ gì mình đặt vô công ty. Rồi công ty không có lộ trình cái thôi, giờ không có lộ trình cho em lại không phát triển hay sao? Vậy thì bản thân mình, cái đó là mình, chứ không cần liếc ai hết. Vậy cũng như vậy, khi chúng ta là bản thân mình có tự đặt ra được mục tiêu cho mình biết mình muốn gì, mình biết mình sẽ làm gì để đạt được mục tiêu đó hay không. Điều này thể hiện rất rõ ràng trong việc là sinh viên của Singapore. Tại sao chị lấy ví dụ Singapore là bởi vì chị sống ở Singapore một khoảng thời gian mà chị làm việc ở đó. Các bạn ấy được tự định hướng, tức là các bạn được trang bị kỹ năng để tự định hướng, và các bạn nói bây giờ cuối cùng là em muốn mấy năm sau em làm vị trí đó, thì bây giờ năm nhất, năm hai, năm ba em sẽ cần phải làm gì. Và điều này sau này khi đi làm á, nó dẫn đến là những người thậm chí là cấp độ giám đốc ở Việt Nam luôn, mà sếp hỏi là bây giờ bước tiếp theo em muốn làm, anh chị muốn đi làm vị trí nào, thì cũng nói là giờ công ty có vị trí nào thì tôi sẽ đi theo vị trí đó, hoặc là công ty có những cái gì đưa ra tôi lựa. Vậy thì so với một người, người ta rất muốn cái vị trí đó, người ta thể hiện cái giờ là chủ quan, người ta thể hiện cái mong muốn, thì đương nhiên người Việt Nam rất là khó để mà cạnh tranh. Cái thứ hai. Và cái thứ ba là nói làm được mà làm được nhưng nói chưa hay. Đây là một trong những vấn đề chị nghĩ là nan giải cho phần đông của các bạn trẻ. Là nhiều khi á, những người mà nói được làm chưa được á, thì mình hay chê trách, đúng không? Mình kêu là xạo nổ, làm quá. Nhưng mà xin lỗi, ít nhất người ta nói được là người ta lấy được cái niềm tin đầu tiên rồi nha. Còn mình và những cái người đó họ không có bị bức xúc trong nội tâm, đúng không? Ít nhất họ cảm thấy họ đang cố gắng. Còn mình làm được, mình nói không được là về mình tối mình bức xúc xong mà bức nút xong thì không biết. Được chưa? Vậy thì đó là một trong những ba cái rào cản mà chị cảm thấy đây sẽ là thứ, nếu như chị có thể góp phần giải quyết được chuyện này, chị sẽ góp phần trong việc nâng cao cái employability của người Việt Nam, và đặc biệt là của người trẻ lên. Và đó là lý do vì sao khi mà chị nghĩ được chuyện này, đó là từ 2018 2019 này, chị chia sẻ là chị bắt đầu đặt ra một cái giấc mơ là tôi muốn thấy cái thương hiệu và giá trị nhân tài trẻ Việt đắt giá trong thị trường lao động của Việt Nam và quốc tế. Và từ đó thì chị bắt đầu tập trung nhiều hơn cả trong công việc chính thức lúc đó đi làm ha, và những công việc coi như là tối về làm dự án ngoài, gọi là side hustle á, là tập trung những cái chương trình thiết kế triển khai những chương trình hướng nghiệp, những chương trình phát triển năng lực hay là gia tốc sự nghiệp, để mà nâng cao cái năng lực, giúp các bạn có thể nâng cao employability lên. Làm ngày không đủ, trong cái câu của mà làm ngày không đủ tranh thủ làm đêm đó, để đêm về mình lại lập ra một cái tổ chức, những cái tự theo tổ chức thì nghe nó oai, chứ thực ra lúc đầu nó là những cái dự án với một mục tiêu, đó là làm thế nào mình có thể nâng tầm giá trị nhân tài trẻ Việt lên. Và cụ thể hóa nâng tầm nghĩa là gì? Đơn giản thôi, nâng tầm là lương các bạn cao hơn bây giờ. Mình đông đo cụ vậy, bây giờ mình nói mình giá trị nghe cao, đúng không? Vậy thì giờ cụ thể mình đo bằng cái gì? Đó là mức lương trung bình của sinh viên mới ra trường lên ít nhất phải bằng được mức giảm trừ thuế thu nhập cá nhân căn bản. Các bạn nếu để ý hiện nay nhé, mức thuế đó là lương từ 11 triệu trở lên mới bắt đầu được phải bị đóng thuế, nhưng lương căn bản của mình hay là lương thu nhập trung bình còn thấp hơn cái mức này nữa. Nghĩa là gì? Là chúng ta kiếm còn không đủ sống. Vậy thì ít nhất, nếu như đặt mục tiêu thấp thấp thôi, bình thường thôi, lấy những cái tham khảo của thực tế ha, và giảm tỷ lệ thất nghiệp và nhảy việc dưới 1 năm của lao động trí thức trẻ, thì đây là cái mục tiêu khi chị đặt ra. Chị đặt ra khi bắt đầu chị làm những cái dự án nhất định. Và từ những cái dự án nhỏ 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 đó thì Voco Center được hình thành, là tập hợp của tất cả những cái dự án chị làm liên quan đến nâng cao năng lực nghề nghiệp. Và chớp mắt một phát, 5 năm, hơn 5 năm rồi, thì suốt hành trình 5 năm qua thì Voco Center cũng đã làm rất là nhiều những cái hoạt động hướng tới những bạn trẻ, và có sự đồng hành của doanh nghiệp, của những cá nhân, của học viên của Voco cũng đã đến từ rất là nhiều trường khác nhau trên toàn nước, khoảng trên 80 trường. Và đây cũng là một trong những cái mong muốn, đó là Voco mong muốn phổ cập hóa cơ hội tiếp cận đến hoạt động hướng nghiệp chất lượng đến các bạn học sinh sinh viên trên cả nước, đặc biệt là những bạn không ở những trường điểm hoặc là những trường có quá nhiều điều kiện. Và đó là lý do vì sao chị bắt đầu làm thêm cả video VCOL. Bởi vì sao? Bởi vì nếu như chị muốn mỗi năm có 100.000 bạn sinh viên được tiếp cận các thông tin hướng nghiệp, mỗi năm có thêm 1.000 cơ hội trải nghiệm thực tế cho các bạn, để mà sẽ có thêm hơn 200 bạn là học viên cũ, hoặc là những người được tác động trực tiếp và gián tiếp sẽ trúng tuyển được những công việc chất lượng lương cao từ 15 triệu trở lên á, thì thực sự một mình vô cô làm không hết. Một mình vô cô làm không nổi. Vậy phải có những cánh tay nối dài. Và đó là lý do vì sao chị tổ chức chương trình này. Bởi vì chị tin tưởng rằng để mà có một cái giải pháp bền vững giải quyết vấn đề của tuổi trẻ thì phải do
tuổi trẻ đứng lên làm. Và nếu như chị không thể nào làm hết một mình thì chị hy vọng là thông qua việc nâng cao năng lực của các lãnh đạo thanh niên hoặc là thủ lĩnh thanh niên, các bạn sẽ từ đó nhân rộng ra cái giá trị và triển khai được thêm nhiều hơn những hoạt động của hướng nghiệp cho sinh viên trên cả nước. Và chị hy vọng rằng hôm nay các bạn đã tham gia vào chương trình thì nghĩa là các bạn xin được trao trao vương miện mình trao cái sứ mệnh, mình trao cái lý tưởng này là khi mà các bạn tham gia chương trình các bạn được nâng cao năng lực, thì mục tiêu lớn nhất xin các bạn cũng hiểu là chị hy vọng các bạn sẽ có thể triển khai được nhiều những cái hoạt động hướng nghiệp thực tiễn cho chính thanh thiếu niên ở khu vực hay ở trường học của các bạn. Và cụ thể hơn mục tiêu năm nay thì chúng ta sẽ nâng tầm trên 30 thủ lĩnh trẻ cùng nhau hợp tác kết nối thành một mạng lưới để mình có thể đồng triển khai và hỗ trợ triển khai lẫn nhau ít nhất là 9 dự án trên nhiều khu vực khác nhau. Thì đấy là mục tiêu lớn nhất của tập thể VCOL, cộng đồng VCOL năm 2025 này. Rồi, đây là câu hỏi chị hỏi các em trong cái form. Thì khi mà tập ra làm ra chương trình và nói là nâng cao năng lực thì chị cũng nhìn vào cái việc gọi là các bạn thường gặp vấn đề gì. Đây là kết quả thì thực ra sau bao nhiêu lần bản từ bản thân chị làm việc với cũng rất là nhiều người, chị cũng trải qua, và hôm nay nhìn theo cái kết quả của các bạn thì khó khăn cái làm lãnh đạo nó không phải là khó khăn riêng của ai hết trơn á, nó là khó khăn chung, ai cũng có những cái vấn đề y hệt như nhau. Ví dụ như top ở đây trong trong nhóm của mình đó các bạn, đó là làm sao để mà em ra quyết định cho tốt, em có tự tin, em có khả năng định hướng cho tốt, rồi làm sao em có thể quản lý được tiến độ công việc mọi người, làm sao em gắn kết được đội nhóm, em trao quyền cho đúng để mà ra kết quả tốt. Rồi chị đây là phần phản hồi của những bạn đang nắm một vị trí nhất định. Và đối với những bạn mà chưa nắm một vị trí nhất định nào đó mà mình vẫn đang làm dự án thôi thì bạn là khó khăn lớn nhất sẽ đến từ việc là kiểu mình làm có nguồn lực như thế nào, rồi mình chưa có kinh nghiệm thì mình phải vận hành ra sao, rồi mình có thể duy trì và như là tiếp cận đến những người cùng đi với mình. Thì tất cả những này đến thời điểm này, nói thiệt với các bạn, sau mười mấy năm cá nhân của chị, khó khăn này nó không có gì khác đi hết. Thì các bạn cũng có hình dung được là đã làm leadership á, nó có những cái rất là chung. Vậy nên trong cái chương trình này thì chị cũng đã thiết kế và cải tiến hơn so với 2 năm trước trong việc làm thế nào để các bạn giải quyết được những khó khăn này nhất, bằng cách thứ nhất chúng ta sẽ có 4 buổi học virtual về tất cả những điều mà các bạn đang băn khoăn. Thực ra nó sẽ đến về 4 kỹ năng chính đối với chị thấy. Thứ nhất đó là kỹ năng đặt mục tiêu và làm thế nào mình trở thành một lãnh đạo hoặc người dẫn dắt có mục tiêu, có lý tưởng cụ thể. Thứ hai là một người lãnh đạo phải biết tận dụng nguồn lực mà tháo vát. Thứ ba, làm lãnh đạo nhưng vẫn phải làm công tác quản lý, đặc biệt là trong cái bối cảnh là chúng ta làm việc trong công tác xã hội hay là hoạt động dự án sinh viên, đúng không? Thì mình phải là người, không chỉ là mình người làm được việc mà mình còn phải có thể quản lý được công việc của người khác. Và cuối cùng đó là làm thế nào mình làm những kỹ năng để giúp cho chúng ta xây dựng đội nhóm, gắn kết đội nhóm tốt hơn. Thì đây sẽ là 4 lớp liên quan đến 4 kỹ năng sẽ giúp cho các bạn giải quyết được 70-80% những cái vấn đề các bạn đang gặp phải khi làm leader. Cải tiến hơn so với kỳ trước là học nhưng mà thực hành trong lớp thôi, nhưng mà xong chị thấy là thực hành trong lớp thực sự chưa đủ để mà các bạn có kỹ thực để mà đem về ứng dụng trong câu lạc bộ hay là những cái mục tiêu riêng của mình á, thì chúng ta cần phải thực hành nhiều hơn. Cho nên là để sau 4 buổi học rất là tập trung, chỉ có 4 ngày liên tục, 3 ngày liên tục, thì các bạn sẽ chuyển qua trải nghiệm trong một cái dự án là mình ứng dụng những gì mình biết được rồi, bây giờ mình sẽ thử rèn luyện và mình sẽ thử làm ra một cái dự án cụ thể. Và các bạn sẽ triển khai một cái dự án hướng nghiệp thực tế cụ thể, và đây là dự án có sự hỗ trợ đồng hành cùng với Voco Center để giúp cho các bạn làm tốt hơn. Thì khi mà các bạn triển khai dự án này để mà mình tiếp tục học và thực hành tốt hơn thì các bạn sẽ có phần briefing training một buổi Trong briefing training này, một là hiểu về dự án và hai là được training cụ thể hơn về hướng nghiệp nghĩa là gì, và hướng nghiệp ở Việt Nam đang có những cái gì, có những cái resort gì để chúng ta có thể tận dụng. Sẽ có phần team building, đây là cách để chị hướng dẫn cho các bạn làm thế nào chúng ta bắt đầu starting một dự án, chúng ta bắt đầu gom một đội nhóm lại, chúng ta xây dựng đội nhóm với nhau như thế nào. Chúng ta sẽ có 2 cái buổi peer coaching. Đây là một trong những hoạt động giúp chúng ta không chỉ học từ chị mà sẽ học từ nhiều người trong cái network của mình hơn nữa. Và cuối cùng là các bạn sẽ được tự sắp xếp phân bổ một mentor
được gặp 2 lần trong toàn bộ chương trình để mà mình có thể lấy được cái sự học hỏi từ mentor, đóng góp ý kiến từ mentor. Thì toàn bộ chương trình thiết kế sẽ đảm bảo cho cái việc các bạn thực sự là huấn luyện, rèn luyện kỹ năng lãnh đạo. Có một cái bài tập thực hành chung và từ đó chúng ta đem về chúng ta thực hành được ở câu lạc bộ của mình, hoặc là áp dụng trong việc mình thành lập ra những cái dự án mà mình đang mong muốn. Đó. Chương trình đào tạo của mình sẽ được thực hiện trong vòng 1 tháng và chúng ta sẽ có 3 kênh chính trong các việc học ha. Thứ nhất đó là khóa học VCWell 2025 trên Voco Cloud Campus. Hy vọng là ở đây tất cả các bạn đều đã tham gia đầy đủ rồi. Thì toàn bộ nội dung của mình, chương trình học, nội dung tài liệu sẽ được upload lên đây hết. Cho nên là các bạn có gì nhớ lên đó coi và tham khảo. Chúng ta truyền thông chính qua Voco Center Group Zalo của VCWell ha. Và đây cũng sẽ là nơi để các bạn có thể dễ dàng kết nối với những người khác thông qua việc ấn nút kết bạn thôi. Ok. Và cuối cùng là chúng ta sẽ luôn luôn có một cái bảng board về whiteboard để cho các bạn có thể tương tác với những bài tập của mình. Thì toàn bộ nội dung bài tập tương tác sẽ được ở trên cái whiteboard này. Thì chúng ta sẽ từ từ làm quen ha. Rồi, trong chương trình cuộc học của chúng ta vẫn sẽ có tiêu chí đánh giá tốt nghiệp, và đây cũng là cách để mà các bạn có thể tự nhận xét được là mình đã rèn luyện được năng lực đến mức độ nào. Trong đó có phần lý thuyết, tức là trong 3 ngày 4 buổi học về theory, các bạn sẽ được ghi nhận điểm liên quan đến số lượng các bạn tham gia học live đủ chưa. Active learner trong buổi học, tức là học viên tham gia tích cực, tham gia làm đầy đủ bài tập pre-work và homework ha. Trong phần làm chạy dự án AOP thực tế thì chúng ta sẽ dựa trên kết quả thực tế các bạn đạt được, số lần các bạn tham gia và đóng góp vào các buổi peer coaching, đồng thời sẽ có một phần đánh giá từ đồng đội của mình trong nhóm. Thì tổng hợp kết quả này sẽ là điểm tốt nghiệp của các bạn. Thì ở đây sẽ có 2 mục, đó là hoặc là bạn là top 30 hoặc bạn hoàn thành chương trình. Nếu như những bạn nào học tham gia không đủ hoàn thành chương trình thì sẽ không được cấp chứng nhận hoàn thành. Và đương nhiên đối với những bạn là top 30 thì sẽ nhận được những phần thưởng liên quan đến sự hỗ trợ thực tế để giúp cho bạn làm tốt nhất cái hoạt động của các bạn, liên quan đến nguồn lực, liên quan đến sự tư vấn, hoặc là liên quan đến việc là đồng hành cho các bạn trong cái hành trình các bạn đi làm leader ha. Thì hy vọng ở đây chúng ta 100% hoàn thành ha, và sẽ rất là mong đợi để nhìn nhận và nhìn thấy được những gương mặt ở top 30. Các bạn ở đây có quyết tâm 100% hoàn thành không ạ? Quyết tâm thì giơ tay quyết tâm nào. Quyết tâm hoàn thành không? Nhớ nha, hoàn thành nha. Ok, trời, hoàn thành mà Hồng Ánh. Hai mươi quyết tâm như vậy là chưa có tự tin rồi. Quyết tâm là phải quyết tâm. Ok, good. Rồi, vậy thì chúng ta hãy cùng làm quen với cả lớp của mình ngày hôm nay. Thì chị nghĩ là cộng đồng VCWL 2025 vẫn luôn là một cái cộng đồng cực kỳ giá trị cho từng thành viên tham gia. Chúng ta có tổng cộng 39 học viên đến từ 22 câu lạc bộ khác nhau, trải dài trên những thành viên của chúng ta có nguyên quán quê quán trải dài trên 15 tỉnh thành và đến từ 28 trường. Thì chị tin là không phải dễ dàng gì, mà cũng không biết bao giờ các bạn có cơ hội tham gia một cái lớp mà có sự đa dạng về người ở đây, và tất cả những người ở đây đều đang là những thủ lĩnh hiện tại hoặc thủ lĩnh tương lai. Thì số lượng thủ lĩnh hiện tại của mình là những bạn đang thực sự ngồi trong những cái vị trí gọi là trưởng dự án hoặc là ban chủ nhiệm, ban quản lý của các câu lạc bộ hiện tại, và thủ lĩnh tương lai là những bạn có mong muốn giải quyết một vấn đề gì đó và có mong muốn thành lập một dự án. Thì chị hy vọng là đây sẽ là một cái nhóm mà các bạn, một trong những nhóm giá trị nhất mà các bạn đã từng được tham dự. Và đương nhiên cái nhóm này nó có giá trị như vậy mà mình không xài thì nó cũng là vô giá trị thôi ha. Cho nên hy vọng các bạn không chỉ học từ chị. Học từ chị là trong 8 tiếng mình học rồi, thì hãy học, cố gắng kết nối và học thật nhiều để mà mình tạo ra một cái mạng lưới mạnh cho chính bản thân mình, bởi vì chính cái mạng lưới này nó là giá trị của các bạn sau này. Tại sao bây giờ chị làm gì cũng dễ, chị nhờ ai cũng dễ, và bởi vì chị đã tận dụng hết tất cả những mạng lưới mà mình có. Mà mạng lưới này nó phải xây dựng từ cái sự chân thành và sự thực sự hỗ trợ nhau. Cho nên đây là một challenge, cũng là challenge đầu tiên cho các bạn bắt đầu xây dựng mạng lưới với những người đầy tâm huyết, đầy nhiệt huyết, bởi vì tất cả chúng ta ở đây đều là những người, một, có mong muốn phát triển lãnh đạo, hai, thực sự có mục tiêu để mang lại giá trị gì đó cho người khác, cho nên chúng ta mới ngồi ở đây, đúng không? Chứ còn không thì mình đâu ngồi ở đây. Rồi, và trước khi chương trình bắt đầu thì chị muốn dành một khoảng thời gian để chúng ta sẽ cùng ghi nhận và
làm quen với ban tổ chức của VCQL. Dự án này cũng là một dự án phi lợi nhuận và chị cũng đã phải đi pitch dự án này với tất cả những con người ở đây để mà các bạn tham gia vào chương trình và đến hôm nay và đưa ra cái lớp học của chúng ta. Thì xin một tràng pháo tay thật là to ha, ghi nhận cho nhóm ban tổ chức của VCQL với Hương Tú là Project Leader, Ngọc Hà là Thanh Hà là Selection Leader, Kim Thanh là ALP Leader, Giao là Training Leader, Sơn là Design Leader, Thảo Phương và Duy Tính là Vice Lead cho cả Selection và Training. Rồi, cho nên là chúng ta hãy chào một tràng pháo tay và rất là cảm ơn ban tổ chức của mình đã giúp cho lớp học có thể được xuất hiện trong ngày hôm nay. Ok, rồi thì giới thiệu hơi dài nhưng chị hy vọng đó là một cái sự prep up cho tất cả nhóm của mình, đồng thời đó là những bài học về leadership đầu tiên trong việc làm thế nào chúng ta xây dựng được một purposeful leader. Và bắt đầu buổi học ngày hôm nay, các bạn sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng cho ký hiệu tay coi, sẵn sàng. Ok, rồi sẵn sàng rồi thì mình sẽ wrap up. Để chúng ta có năng lượng học trong vòng 70 phút tiếp theo thì chúng ta sẽ làm một bài tập wrap up sprint. Rồi, ở đây có ai thi chạy đua không ạ? Có ai hồi học cấp 2 là có đi chạy nước rút không ạ? Có ai chạy giơ tay? Không có ai chạy hết, toàn là những leader hoạt động công suất não nhiều chứ vận động thì cái đó có vẻ chưa, đúng không? Rồi, các bạn nên có biết một lý thuyết này, đã là leader thì luôn luôn là những người phải tạo ra năng lượng cho người khác, phải pump up năng lượng, đồng ý không? Các bạn vô một cái nhóm mà leader không có năng lượng thì lấy gì? Vậy thì để leader có thể có năng lượng cho người khác thì bản thân leader phải có năng lượng. Và một trong những điều đó là không phải mình ngồi mình nghĩ ra mình có năng lượng đâu, mà mình phải vận động cơ thể. Khi mà thân tâm trí liên kết với nhau, nếu thân mình tạo ra năng lượng thì tâm trí của mình sẽ rõ ràng, gần như là sáng hơn. Rồi chúng ta sẽ có một bài tập này các bạn sẽ được lặp đi lặp lại trong vòng 3 buổi tiếp theo để làm warm up. Rồi, chạy nước rút, đây là tư thế của chạy nước rút, hy vọng là chưa chạy nhưng mà biết, đúng không? Rồi bây giờ chúng ta hãy thử nha, mình chạy nước rút xem, chạy nửa thân trên thôi, thử thân dưới không cần chạy. Bây giờ chạy nửa thân trên cho chị. Rồi, nửa thân trên nào, Trác trai đâu, Sang, Khánh Huyền, Minh Khuê, Đạt ơi, chạy em ơi. Rồi đã chạy hết rồi, các bạn lại chạy mạnh mẽ lên, chạy nước rút. Bây giờ các bạn tưởng tượng nha, trong khi chúng ta làm leader, cái quan trọng là mình phải làm sao liên tục thôi chạy chạy cái này đâu là đánh đâu đây, cái này là đánh đây rồi mình chạy đàng hoàng không mà. Đấy đúng rồi, ok, động tác này là chạy. Bắt đầu thấy thở chưa? Hải ơi mạnh mẽ lên em, cái gì mà từ từ quá vậy. Rồi ok, ngưng được rồi. Động tác này là chạy nước rút, được chưa? Mới giới thiệu thôi chưa bắt đầu chạy đâu. Bây giờ các bạn thử nha, chị sẽ chứng minh cho các bạn thấy là chỉ khi mà mình tập trung năng lượng, mình thực sự mình focus á, thì mình có thể đưa cái gọi là cái trạng thái tập trung và cái trạng thái năng lượng của mình lên rất nhanh, và thậm chí chỉ trong vòng 30 giây thôi. Cho nên sau này có thể tụi em bắt đầu một chương trình nào đó, hoặc là tụi em để làm sao cho bạn bè team của mình nó lên á, mình chỉ cần 30 giây đến 1 phút thôi. Bây thử nha, nhiệm vụ hãy tưởng tượng gọi là run for your life, đúng không? Running Man đồ, đúng không? Bây giờ tưởng tượng nha, trước mặt của mình, dạo này chị đang coi cái gì trung tâm chấn thương như thế, trước mặt của mình là bệnh nhân hoặc là một người mình phải cứu, mình phải chạy hết tốc lực để đến đó cứu được họ bằng cách nhanh nhất, và tốc độ chạy của tụi em tương ứng với tốc độ đánh tay của tụi em, được chưa? 30 giây thì mấy đứa cố gắng chưa? Sẵn sàng, sẵn sàng, tay đâu, tay đâu. Rồi, chạy là tay phải lên đến tận mang tay nha mấy đứa, chứ chạy ở dưới là nó không có tới đâu đâu. Rồi, Hồng Ánh ơi, mình không có chạy như vậy, mình chạy như thế này, xéo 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 đánh vào. Ok rồi, 3 2 1, bắt đầu. Nhanh hết sức có thể, trời ơi mấy bạn trai kìa. Hải ơi, nhanh dữ cho em. Nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Trời ơi, Sang đứng im luôn rồi, Sang đứng im luôn rồi. Sang ơi, Sang chạy gì vậy Sang? 10 giây cuối cùng, cố lên, cố lên. Chưa, tôi phải chạy nữa. 10 giây. 3 2 1, hết giờ. Bây giờ chị thấy là Sang đảm bảo luôn là không có mệt. Chạy vậy không mà sao mệt. Rồi mấy bạn mà chạy hùng hục coi, tụi em tự thấy tim mình lên không? Tim đập nhanh không? À, và đây sẽ là chị muốn là tụi em giữ cái tinh thần trạng thái này cho việc học. Ngồi thẳng lưng lên. Rồi, cam kết học của mình sẽ phải liên quan, bởi vì mình còn khoảng hơn 1 tiếng. Thì hôm nay phần nói nhiều nhất của chị là nói xong rồi đó.
Phần còn lại sẽ là phần các bạn có thể làm rất là nhiều. Được chưa? Cho nên hãy chuẩn bị tinh thần hết sức để mà mình all in vào buổi học hôm nay. Và với cái tinh thần all in đó thì các bạn sẽ có thể mang lại chính cho mình những giá trị tốt nhất và đồng thời là mang lại cái giá trị cho tất cả mọi người ha. Rồi, hôm nay chúng ta sẽ có 4 mục tiêu như thế này. Cho các bạn hiểu được về sức mạnh của việc chúng ta có lý tưởng, chúng ta xác định được lý tưởng và mình thực hành được một cái bài pitching. Purpose của mình là gì? Được chưa? Thứ hai, chúng ta nói về hiểu về cái Golden Circle, why, what, how để mà từ đó mình có hiểu được cách lên kế hoạch dự án một cách đơn giản nhưng rõ ràng nhất. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ đến phần Q&A. Rồi, vậy thì chuyện đầu tiên nãy giờ chị nói hết rồi, giờ tới tụi em. Ở đây đang có 34 bạn rồi, ok. Chúng ta sẽ lập nhóm ha. Các bạn sẽ được đưa vào một phòng breakout room 5 người, 4 đến 5 người một phòng. Thì các bạn có tổng cộng 5 phút nha. Trong 5 phút này mình phải đặt tên cho nhóm mình một cái tên nào đó. Nhóm mình tự chia sẻ làm quen với nhau để đặt ra được việc là mục tiêu học tập của em là gì. Tại sao em đến đây, em muốn làm được gì? Ha, là mình có 3 mục tiêu, cả nhóm thống nhất nha, 3 mục tiêu cộng với 2 cam kết học tập. Cam kết học tập nghĩa là gì? Là để học tốt hơn thì ví dụ em sẽ luôn luôn ngồi thẳng lưng, em sẽ để điện thoại qua một bên, em sẽ luôn luôn bật cam, hay là đó là những cái cam kết để mình học được tập được tốt nhất. Được chưa? Mỗi nhóm sau khi làm xong phải chỉ ra được một người đại diện nhóm, tí nữa thuyết trình trước lớp. Được không ạ? Rồi, đơn giản ha. Rồi cách mình làm thế như thế nào để mà mình cũng có thể ghi nhận lại được là các bạn vào cái Canva giúp chị. Trong Canva board chọn qua page số 2. Rồi bạn nào mà không biết cái page 2 nó nằm ở đâu thì chị sẽ chỉ cho khúc này. À, nè. Rồi, mình sẽ ấn vô cái nút này ha, grid view này, hoặc là chọn cái nút gọi là thể hiện page ra. Các bạn sẽ thấy có nhiều page thì mình chọn page 2 giúp chị nha. Rồi, cả nhà chúng ta qua page 2. Rồi, qua page 2 và zoom in vào bài tập lập nhóm ở đây. Rồi, tìm mình thấy chưa? Rồi, tất cả về bài tập ở đây giúp chị. Rồi, hiện nay ở đây chị sẽ đang có 6 nhóm. Tí nữa vào mỗi nhóm tự giật cho mình. Giật bằng cách là đổi đổi cái tên chữ group A để mình đổi tên ha, mình unlock cái chữ tên và mình đổi thành cái tên này, tên nhóm mình. Sau đó mình sẽ thảo luận trong nhóm, thảo luận xong thì sẽ tạo sticker của nhóm mình ha, và viết vào màu xanh lá cây dành cho mục tiêu và màu cam là dành cho cam kết. Rồi, hình dung chưa ạ? Rõ chưa ạ? Gật đầu lắc đầu đi ạ. Rồi, ok. Rồi, chúng ta có tổng cộng 5 phút. Chị sẽ có set timer chạy ở đây. Cho nên là các bạn sẽ có đúng thời gian được không ạ? Rồi, 5 phút làm việc, trong đó cộng thêm 1 phút đi ra đi vô ở các phòng ban, các bạn sẽ có tổng cộng là 6 phút. Hả? Rồi, sau 6 phút các bạn sẽ quay lại đây để chúng ta bắt đầu phần pitching. Rồi, xin mời Giao hỗ trợ chị với breakout các bạn ra nha. Đi nào, nhà mình ơi, đi nào. Hương ơi, em vào đi. Chứ em không biết vào đâu. Pen- À, rồi, Hương nói vào. Ok, good, vô hết rồi đúng không? Còn một bạn á chị Thanh Vi chắc là bị hư mic với hư cam nên là bạn chưa vào á. Ok. Dạ. Room 7, 5 người hay là 4 đến 5 người? Chị nghĩ là em đưa một bạn ở room 7 qua room Room 5 5. đi. Ừ, Dạ dạ. ok, rồi, để chị bắt đầu.
Good. Cái áo này nóng quá. Welcome back cả lớp. Rồi, đã về đầy đủ. Ok, chị thấy có những cánh tay đang làm việc vô cùng gọi là cực lực ở trên kia. Rồi, không sao. Có nhiêu mình thuyết trình nhiêu tụi em. Chắc chắn là sẽ có những trường hợp là chưa có làm xong. Mình có thể làm thêm, hoàn thành thêm ở phần nghỉ trưa để mình có một cái bảng thật là đẹp cho hội của mình đó. Trời, bây giờ tốc độ ghê chưa? Mèo rồi phượng hoàng đang bay vô tứ tung luôn. Ok, tạm ngưng mấy đứa ơi, tạm ngưng. Nào nào nào, các chiến sĩ mình đừng chạy lung tung trên màn hình nữa nào nào nào. Ok, có nhiêu làm nhiêu ha. Rồi, bây giờ sẽ đến phần mình tập present. Chị cũng lưu ý thấy được là một trong những rất là cái gọi là cái comment ha là các bạn mong muốn gì, các bạn mong muốn được có cơ hội rèn luyện và rèn luyện từ tự tin, thì chúng ta sẽ có rất nhiều cơ hội ở đây trong trong chương trình này. Chuyện đầu tiên bây giờ đại diện mỗi nhóm sẽ có phần trình bày, và để cho đảm bảo phần trình bày của mình tốt á, thì khi nào mà nhóm nào trình bày thì chỉ có nhóm đó bật cam thôi, tất cả các nhóm còn lại off cam để chúng ta dành sân khấu cho bạn của mình ha. Rồi chị cũng sẽ big time thời gian ở đây cho team của mình thấy là mình có bao nhiêu thời gian còn lại, đúng 1 phút thôi nha tụi em, mình không có chiếm sân khấu quá đáng nha. Rồi, ok. Rồi, thứ nhất là khi mà đây là nhiệm vụ của team present là đại diện present rồi, còn của các nhóm còn lại khi mà bạn mình present thì mình làm gì? Mình có thể click vào cái nhóm của bạn đó, được chưa ạ? Và mình có thể click vào cái nhóm của bạn đó là cái comment, cái note á, và với cái note đó mình có thể, một là ví dụ thả like, thả tim, hoặc là mình thấy bạn có ấn tượng, mình có ấn tượng gì với các bạn, mình có thể đánh comment như đây cho bạn mình vui, được chưa? Mình phải có vai trò là người nói thì người nói, còn người nghe là phải nghe nha tụi em, mình phải có nhiệm vụ là ủng hộ cho bạn của mình nữa, mới là một cộng đồng mà hỗ trợ lẫn nhau, được chưa? Rồi, xin mời bắt đầu. Đầu tiên chị xin mời nhóm 5 anh em siêu nhân. Rồi, tất cả các nhóm khác mình off cam nha. Để nhóm 5 anh em siêu nhân bật cam thôi. Rồi, mời 5 anh em siêu nhân. Ok, rồi xin mời 1 phút của các bạn. Sẵn sàng chưa mấy đứa, sẵn sàng chưa? Những gương mặt này sao sao hoang mang quá. Rồi, 5 anh em siêu nhân hiện nay đang có 3 người thôi, đúng không? Phải không? Gật lắc cái nơi. Rồi, bạn nào ạ? Bạn nào nói ạ? Rồi, Thanh Vi xin không bật cam. Rồi, 5 anh em đầy đủ. Rồi, Ok, 3 2 1 bắt đầu. thì xin chào mọi người, thì tụi mình là nhóm 5 anh em siêu nhân. Thì thứ nhất đến với phần 3 mục tiêu cam kết của tụi mình trong buổi học ngày hôm nay, thì tụi mình chỉ mới có 2 mục tiêu tụi mình thống nhất. Thì thứ nhất là
tụi mình phải hiểu hơn về bản thân, kiểu như từ đó thì tụi mình sẽ có định hướng rõ ràng hơn trong cái việc làm leader cũng như là dẫn dắt mọi người một cách tốt hơn, bởi vì lúc đó thì tụi mình sẽ tự tin hơn vào bản thân mình, phải không nè? Thứ hai thì làm việc có hiệu quả. Bởi vì như mình trải nghiệm qua trong cái phần breakout room hồi nãy thì nhóm tụi mình chưa có làm tốt phần này lắm, cho nên là mình mong muốn là sau này tụi mình có thể làm việc tốt hơn. Về hai cam kết mà tụi mình sẽ làm để đạt được mục tiêu thì sẽ chủ động tương tác nhiều hơn trong buổi học qua eye contact nè, hoặc là body language, và cũng như là tham gia vào buổi học một cách tích cực hơn. Thì đó là nhóm năm anh em sinh. Cảm ơn mọi người. Vâng, vỗ tay cho nhóm anh em siêu nhân các bạn ơi. Vỗ tay thả tim. Rồi, cảm ơn Thái An rất là nhiều. À tí nữa các nhóm khác ơi, dù mình là bạn mình nói mình không nói mình cũng bật camera lên để mình hỗ trợ tinh thần của mình nha mấy đứa. Rồi, ok, thấy nhóm năm anh em siêu nhân mà cuối cùng có một siêu nhân đứng lại đây nè. Rồi, rồi cảm ơn em. Chúng ta sẽ tiếp tục qua nhóm 2 năm anh em siêu nhân, rồi chúng ta hãy tới thôi. Bốn nàng thơ xin mời bốn nàng thơ on cam và các bạn khác chúng ta off cam. Bốn nàng thơ on cam. Rồi, bốn nàng thơ chuẩn bị sẵn sàng chưa ạ? Rồi, 3 2 1 bắt đầu. Bốn nàng thơ ơi Xin, mình đòi. xin chào chị và các bạn. Em đại diện cho nhóm bốn nàng thơ để nói về cái mục tiêu của buổi học ngày hôm nay cũng như là hai cái cam kết mà nhóm đưa ra. Đầu tiên, cái mục tiêu của buổi học ngày hôm nay là nhóm em là muốn tìm hiểu về cái why của bản thân, về vòng tròn, circle, golden circle why, để hiểu rõ là như thế nào. Cái thứ hai đó là giao lưu và tìm hiểu hơn về những cái insight của các bạn trẻ đang có cùng một cái mục tiêu hướng đến là muốn trở thành lãnh đạo. Cái thứ ba đó là biết được về những cái nắm được những cái nội dung hoạt động của ngày hôm nay, khi mà từ lý thuyết thì thực hành sẽ vận dụng tốt. Đó là ba mục tiêu. Còn về cái cam kết là thứ nhất là cam kết đi học đầy đủ đúng giờ, thứ hai đó là cam kết làm bài tập đầy đủ trước và sau buổi học. Dạ hết. Rồi, cố gắng chạy deadline quá tốt. Cảm ơn, vỗ tay cho team bốn nàng thơ của mình ha. Rồi, tuyệt vời. Cảm ơn bốn nàng thơ. Xin mời đội thứ ba Meo. Mời Meo xuất hiện Mời Meo lên sân khấu. Rồi, xin mời các bạn nhóm khác chúng ta off camera ha. Rồi, Mel đã xuất hiện hai thành viên đầu tiên. Ủa sao Mel nam không vậy đó hả? Chà, bữa sau phải đổi nhóm lại mới được. Rồi, Mel đủ chưa ạ? Rồi, Mel bắt đầu nha. 3 2 1. Mấy đứa ơi, đứa nào nói đây? Đừng nói mà tắt mic là Dạ đâu có nghe. em nói mà bạn em hơi bị lát, đợi em xíu cái. Dạ thì chào cô và các bạn, thì nhóm em là Mel. Thì ba ba mục tiêu mà nhóm chúng em đặt ra hôm nay là mong muốn tìm hiểu về lãnh đạo bản thân, thứ hai là thấu hiểu thành viên, và thứ ba là biết mình hiểu mình đang làm gì. Và hai cam kết mà chúng em muốn đạt được đó chính là sẽ có thể tương tác được nhiều hơn trong cái buổi học tiếp theo, và cái buổi học này tiếp theo là có tập trung và ngồi thẳng lưng hơn. Tuyệt vời. Cảm ơn Mel ha, những cái cam kết rất là thực tế. Rồi, vỗ tay cho Mel các bạn ơi. Rồi, chị xin mời tiếp theo. Máy bào 4.0. Xin mời máy bào 4.0 lên sân khấu ạ. Yeah. Xin chào tất cả các bạn. Thì mình tên là Trần Duy Tính, mình đại diện cho nhóm Máy Bào 4.0.
Thì khi tham gia vào chương trình VCOL, mục tiêu lớn nhất của mình đó chính là học hỏi cũng như là phát triển về năng lực lãnh đạo. Tuy nhiên thì nó sẽ không chỉ dừng lại ở góc độ là kỹ năng quản lý, mà nó sẽ là ở một cái góc độ xa hơn, đó chính là cách truyền cảm hứng, kết nối cũng như là đồng hành với lại các bạn trẻ của Việt Nam. Đồng thời thì nhóm mình cũng mong muốn tìm thấy một cái cộng đồng, hay là thành lập ra một cái cộng đồng riêng về hướng nghiệp, cởi mở, nơi mà tất cả các bạn trẻ có thể cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm cũng như là cùng nhau học tập và hỗ trợ nhau phát triển. Về cam kết khi mà tham gia vào chương trình VCYL á, thì nhóm mình chắc chắn sẽ là luôn giữ một cái tinh thần trách nhiệm trong mọi hoạt động. Ngoài ra thì nhóm mình cũng mong muốn là không ngừng lan tỏa cái nguồn năng lượng tích cực để có thể truyền cảm hứng, để có thể giữ vững được cái thái độ, những cái phong thái. Thì với mình thì VCYL không chỉ là một nơi để học, một nơi để làm, mà còn là một môi trường để tạo ra giá trị và cùng nhau xây dựng ra một cái tương lai nó tốt hơn. Vâng, trời nãy giờ nói nãy giờ mà không có bật mic. Rồi cảm ơn Tính, một màn chia sẻ rất là mượt mà đến từ mấy bà 4.0. Rồi chúng ta tròn pháo tay cho Tính và hãy tròn pháo tay cho team Phoenix để chúng Phoenix lên sân khấu nào. Cho team Phoenix confirm là mọi người có nghe được mic của em không ạ? Nghe. Rồi ạ. Ok, bọn em sẵn sàng ạ. Nha. 3, 2, 1. Xin chào tất cả mọi người, em chào anh chị và chào các bạn. Thì em sẽ thay mặt cho team Phoenix để trình bày cái phần mục tiêu cũng như là những cam kết của bọn em. Thì bọn em là 4 cô gái đến từ 3 miền Bắc Trung Nam. Với cái tinh thần là cháy từ miền Bắc đến miền Nam thì bọn em lấy cái tên là Phoenix, với cái slogan là năng lượng, nhiệt huyết là cái năng lượng của tuổi trẻ, nên là hãy cháy hết lên. Và từ cái mục tiêu đấy thì bọn em cũng mong muốn là hôm nay mình đưa ra những cái goal, nó là những cái smart goal, là đầu tiên là sẽ hiểu được cái cách cái phong cách của lãnh đạo của bản thân qua 4 cái buổi học. Tiếp theo là trong cái buổi hôm nay bọn em sẽ cố gắng là các bạn sẽ raise voice ít nhất 3 lần, và cuối cùng là sẽ tập trung học tập và không làm việc riêng. Với cam kết là chúng em cam kết là chúng mình sẽ là những cái người rất chăm chỉ hoàn thành mọi thứ, và cuối cùng và cái thứ hai đó chính là trở thành những thành viên rất là supportive ạ. Tuyệt Em cảm ơn tất vời. cả mọi người. Cháy lên đi nào, đúng không? Xin mời Phoenix cháy từ Bắc vào Nam. Và chúng ta đến với nhóm cuối cùng. Nhóm cuối cùng chưa? Còn nhóm nào mà bị rớt ra không? Rồi, ok ha. Xin mời hội người già tăng động ạ. Vâng, không biết già lắm chưa mà sao nghe già quá cơ. Rồi, hội người già tăng động. Sẵn Dạ sàng rồi nhé. em chào chị và các anh chị và các bạn. Thì em là giới thiệu thành viên nhóm thôi, là gồm có nhóm em là có em tên là Hồng Ánh với lại là bạn bây giờ mời bạn Long sẽ trình bày ạ. Vâng, để đại diện cho Hội Người Già Năng Động thì chúng em có 3 mục tiêu. Đầu tiên sẽ là kết nối và rộng mở networking với tất cả mọi học viên ở đây. Tụi em mong muốn kết nối với tất cả 4 bể của nước nước Việt Nam mình. Và tiếp theo là chúng em cũng mong muốn khám phá năng lực leader của bản thân để coi cũng như là phát triển những năng lực để mà dẫn dắt những cái câu lạc bộ hoặc là những cái tổ chức tương lai. Và tiếp theo nữa là mang lại giá trị cho cộng đồng, tức là mang lại cho đặt lại một dấu ấn sâu đậm đến lớp của chúng ta, cũng như là để cho tổ chức câu lạc bộ ra sau này. Và còn cam kết là hội người già vẫn là có sức khỏe, hay nên 4 người lưng thẳng và sẽ tương tác với mọi người tích cực hơn. Yeah. Ok, một tràng pháo tay cho hội người già tăng động. Mời cả lớp mình bật cam lại ha. Chúng ta cùng nhau về chỗ. Rồi, thì sau cái buổi này, có một điều lưu ý cho các bạn là tất cả những hoạt động mà các bạn sẽ được tham gia trong chương trình nó đều mang ý nghĩa rèn luyện một kỹ năng nào đó ha. Thì trong và vừa rồi, thứ nhất đương nhiên các bạn thấy là về năng lực diễn đạt, truyền cảm, gọi là thuyết trình, thì chúng ta cũng sẽ là một cách để học hỏi từ bạn bè của mình. Tuy nhiên có một nhận xét ở đây, chuyện đầu tiên rất là đơn giản đúng không? Chúng ta đặt mục tiêu thì với là người leader, năng lực đặt mục tiêu cho bản thân hay cho đội nhóm nó rất quan trọng. Và với mục tiêu ở đây, cái chị thấy vấn đề lớn nhất của tụi em, có rất là nhiều bạn là smart đúng không? Có một bạn nói về smart, nhưng mà ở đây có nhiều mục tiêu nó chưa có smart.
Lý do tại sao nói nó chưa có smart là tại vì nó rất chung chung. Ví dụ của Mel đi, đặt mục tiêu là lãnh đạo bản thân, thấu hiểu thành viên, hiểu mình đang làm gì, rồi làm sao em biết là em hiểu chưa? Một trong những vấn đề lớn nhất của việc đặt mục tiêu xong không hoàn thành được mục tiêu đó là mình cũng không biết cái mục tiêu đó như thế nào gọi là hoàn thành. Được chưa? Ví dụ như chúng ta nói chúng ta lãnh đạo bản thân thì mình phải cố gắng ra được một cái gì đó nó cụ thể. Chỉ ví dụ một nãy chị thấy có một cái là làm rất là có mục tiêu, đặt mục tiêu là hiểu phong cách lãnh đạo, nhưng mà để raise voice ít nhất 3 lần. Mục tiêu này đây có thể là một trong những cách đặt mục tiêu, là mình sẽ chủ động hơn, tập hình thức chủ động hơn thông qua việc raise voice 3 lần. Tập trung học tập, không làm việc riêng, nó cũng là mục tiêu nhưng mà nó có cách measurable được. Thì chị thấy ở đây nha, đa phần các bạn khi chúng ta đặt mục tiêu, bài học đầu tiên, mục tiêu thì phải smart. Mà smart đơn giản nhất là gì? Là bây giờ mình có đong đo đếm được việc mình thành công hay không. Ví dụ như chúng ta nói chúng ta muốn có một cộng đồng cùng định hướng, kết nối và chia sẻ về cộng đồng ít nhất là có bao nhiêu người, mình có thể là mình kết nối được với bao nhiêu người, nó cũng là một cách để mình biết là mình đã làm được chuyện đó. Được chưa? Chuyện đầu tiên của mình là đặt mục tiêu thì phải đong đo đếm được, và cũng đã ra được đây chúng ta sẽ có những cái hoạt động liên quan đến cam kết. Thì chị hy vọng là đã có cam kết rồi, ví dụ tương tác nhiều hơn là tương tác mấy lần nè, làm bài tập đầy đủ coi như là ok, học đủ 4 giờ, tham gia đủ, tạo giá trị cộng đồng. Đây là có những cái thứ gọi là nghe rất hay nhưng cuối cùng không biết làm sao. Đó là vấn đề thường xuyên gặp phải của những leader mới, đặt nói nghe hay lắm nhưng mà kêu làm sao là hết biết. Vậy để ý ha. Rồi chúng ta xong bài tập đầu tiên và chị cũng đã hiểu hơn về các bạn. Mình cũng đã xong phần giới thiệu, thì chúng ta sẽ đi vào cái chủ đề đầu tiên của mình là the power of purpose, nghĩa là sức mạnh của việc nắm rõ mục tiêu lý tưởng của mình là gì. Ở đây có rất nhiều bạn nói việc là em muốn tập trung đi tìm lý tưởng tốt hơn. Chị không nghĩ là sau buổi ngày hôm nay các bạn tìm được lý tưởng đâu, nhưng ít nhất chị hy vọng các bạn sẽ nắm được cách để bắt đầu đi tìm nó như thế nào cùng với sự đồng hành của các bạn trong lớp của mình ha. Thì tại sao chị lại đặt cái buổi đầu tiên là Power of Purpose, và thậm chí là 20 phút đầu tiên của chương trình chị đã chia sẻ với các bạn về cái purpose của chị. Đó là một trong những cách các bạn thấy được một người khi có purpose, chúng ta chia sẻ câu chuyện của mình như thế nào. Vậy thì để hiểu rõ hơn về cái sức mạnh kinh khủng của hiểu rõ lý tưởng của mình, thì chị giới thiệu với các bạn một người, thật ra đây cũng có thể coi là một idol của chị là Elon Musk. Ở đây có ai không biết Elon Musk không? Ai không biết lắc tay? Rồi, ai cũng biết hết đúng không? Ok. Rồi, vậy thì Elon Musk là một người siêu thành công. Thanh Vi chưa biết Elon Musk. Vậy thì Elon Musk là một người rất thành công. Hôm nay chưa biết giờ Google là ra. Ông ấy hiện nay được coi là người giàu nhất trái đất này. Rồi cho đứng đầu. Đó là thành công, ông là một great leader. Nhưng đặc biệt của ông great leader này, theo chị thấy đặc biệt là ông không phải là một người nói rất hay, nhưng ông là một người làm rất giỏi, nhưng ít ông nói được thứ ông làm. Ông có một cái lý tưởng điên khùng. Từ khi mà ông bắt đầu đưa ra lý tưởng của ông thì mọi người đều nghĩ là ông ấy điên hết, nhưng ông vẫn rất là gọi như là cố chấp và bất chấp với cái lý tưởng đó, và việc đó dẫn đến việc thành công của ông ngày hôm nay. Thành công trong về tiền, thành công trong về chị nghĩ là vị thế và cái sự lãnh đạo của nhiều công ty. Ông ấy đã thành lập ra không phải là một mà rất nhiều công ty, bao gồm Tesla, PayPal, SpaceX, Neuralink, Boring Company, thậm chí OpenAI mà tụi em đang xài ChatGPT á, cũng là người đứng đằng sau là Elon Musk. Rồi, vậy thì Elon Musk là một người cực kỳ thành công, và chị tin rằng sự thành công của ổng nó đến từ một cái nội lực kinh hoàng mà ông ấy có, đó chính là niềm tin và lý tưởng của ông. Thì niềm tin và lý tưởng của ông ấy đã được công báo chí và công bố với thế giới vào từ những năm 2007, khi Musk đã thông cáo báo chí rằng lý tưởng cá nhân và mục tiêu cá nhân của ông ấy là làm thế nào một ngày nào đó ông sẽ đưa người lên sao hỏa và khiến cho nhân loại trở thành một giống loài gọi là multiplanetary, tức là một giống loài cai trị nhiều hành tinh chứ không chỉ là trái đất. Đây là mục tiêu cá nhân của ông ta, và tất cả những gì ông ấy làm hiện nay đều đang phục vụ cho mục tiêu cuối cùng này. Có thể không có nhiều công ty nha, nhưng tất cả các công ty đó đều phục vụ cho này. Và đây cũng chính là một trong những lý do vì sao ông nói ông đã có thể làm việc 100 giờ một tuần, ngủ 2 tiếng một ngày để mà trải qua tất cả những cái khó khăn khi mà mọi người đều bảo ông ấy không làm được chuyện đó. Đó. Thứ hai, đây một người thân quen chị, mặc dù hình nó không giống chị lắm nhưng this is me. Ok, rồi bản thân chị cảm thấy mình
sẵn sàng làm việc, cũng không có điên như Elon Musk đâu, nhưng mình có những cái động lực nội tại để vượt qua khó khăn, cũng như là vượt qua chính cái sự gọi là lười của bản thân, hay là những lúc đau mút của bản thân, khi mà chị viết được ra một cái câu gọi là purpose statement. Câu đó tiếng Anh hồi đó chị viết là trong tiếng Anh là My purpose is to help people dance through life beautifully with their own talent. Nghĩa là chị mong muốn sứ mệnh của mình là làm sao để mọi người có thể sống một cách hạnh phúc bằng cách họ có thể tạo ra giá trị bằng chính tài năng và chất riêng của họ tốt nhất. Đây là điều khiến cho chị vui, đây là điều khiến cho chị cảm thấy được là mình có năng lượng, kể cả khi mình rất là mệt, mở mắt ra nó tại sao hôm nay tôi phải làm chuyện này, nó bởi vì tôi đang giúp được một người khác có thể sống vui với bản thân mình. Đó là lý tưởng của chị. Và thật ra chính là từ lý tưởng đó là giúp cho chị làm ngày làm đêm như sau nãy chị có chia sẻ với các bạn. Và đến một lúc nào đó cái việc mình làm sẽ có người để ý tới và có người công nhận. Là khi tạp chí Forbes ghi nhận điều này, chị không phải là một người quá biết về truyền thông, cho nên khi được ghi nhận vào Forbes chị cũng rất là cảm thấy mình may mắn. Và lúc đó là lúc mà chị tin rằng khi mình thực sự có một mục tiêu mà mình không, mục tiêu nó đúng hay không không ai biết hết trơn á mấy đứa. Giống như ngày xưa Elon Musk kêu là điều tôi đưa người lên mặt trăng, người ta kêu ông này thì khùng, tự nhiên đưa mục tiêu không liên quan. Nhưng nó sẽ chỉ đúng khi mình thực sự mang từ việc mình thực hóa cái mục tiêu đó, mình mang lại giá trị cho nhiều người hơn, thì người ta sẽ nhìn nhận lại cái mục tiêu của mình là nghiêm túc, được chưa? Thế bây giờ câu hỏi này randomly nha chị, một là xung phong, hai là chị gọi trả lời. Theo các bạn, vì sao khi chúng ta rõ ràng lý tưởng của mình thì nó sẽ giúp bản thân thành công cả khi mình là một người bình thường hay cả khi mình là một người lãnh đạo? 30 giây suy nghĩ, xong rồi chị gọi đại, hoặc là đứa nào muốn xung phong thì xung phong. Vì sao việc có lý tưởng lại giúp cho chúng ta thành công hơn? Hết giờ, xin mời đại diện, có ai xung phong không ạ? Không có xung phong xin gọi nha. Xin mời Duy Đông. Dạ, anh Miu em. Kiếm kìa, space, ấn nút space, ấn khoảng cách cũng được. Chưa nghe. Em chat hả? Rồi, ok, vậy thì Duy Đông muốn chat, Duy Đông muốn chat, chị mời bạn khác nói. Mời Thái An. Rồi, Duy Đông không nói được thì đánh đi em, trả lời câu hỏi. Mời Thái An chia sẻ. Ờ, theo nghĩ thì kiểu cái lý tưởng giống như là kim chỉ nam của mình, kiểu như nếu mà mình có đích đến rõ ràng, ví dụ như mình đang muốn đi đến một nơi nào đó mà mình có đích đến rõ ràng thì mình sẽ tìm mọi cách để đi đến. Thì cũng như Ừ. lý tưởng, thì khi mà mình có lý tưởng, mình có mục tiêu rõ ràng, mình có ừm, đích đến thì mình phải muốn đi. Thì em nghĩ đó là kiểu một cái cách để giúp mình thành công, chứ thay vì nếu mà mình không có lý tưởng thì giống như cái việc mình đi không có mục tiêu, mình không có đích đến, mình đi lan man ra những thứ Ừ. khác. Rồi, Đó là cảm ơn Thái An. Rồi, việc có một mục tiêu lý tưởng giúp cho mình có đích đến, điều này giúp cho chúng ta đỡ bị sao lãng, theo như Thế An nói đúng không? Nhưng nó mình biết mình muốn đi đến đó thì tự nhiên có những thứ gọi là cám dỗ, những cái distraction á, nó đi along the way, thì giúp cho, thực ra quan trọng nhất là giúp chúng ta dễ ra quyết định hơn. Hồi nãy có những bạn nói là làm sao em ra quyết định đó, nếu như không có mục tiêu lý tưởng cụ thể, việc ra quyết định trở nên rất khó khăn, tại chả biết quyết định để làm gì cả. Thứ nhất. Rồi, cảm ơn Thái An. Một bạn nữ, có bạn nữ nào xung phong không ạ? Rồi, Thu Hòa. Em xin phép là không được bật mic đâu. Không bật cam. Ok em. Ờ, Theo em thì lý tưởng sẽ có bốn cái nhỏ. Đấy là cá nhân em nhé. Thì đầu Ừ. tiên là lý tưởng sẽ là tạo động lực cho mình. Thứ hai là lý tưởng sẽ giúp mình có định hướng rõ ràng.
Thứ ba là lý tưởng sẽ giúp mình tạo cảm hứng. Đối với những người mà như nào nhỉ? Dễ bị sao nhãng thì cái việc cảm hứng sẽ giúp họ có nhiều động lực để phát triển cũng như là thu hút cái năng lượng để mình có thể làm việc tốt hơn. Và cái thứ tư là lý tưởng sẽ giúp mình vượt qua được thất bại. Mình sẽ coi cái sự thất bại đấy là một bài học chứ không phải là một dấu chấm hết trên cái hành trình mà mình tiến về tương lai. Rồi, cảm ơn em rất là nhiều, rất là tốt ha. Bên cạnh định hướng thì lý tưởng giúp chúng ta có động lực và chúng ta có một nguồn cảm hứng. Rồi, có ai hay là tại sao lý tưởng giúp một lãnh đạo thành công hơn những lãnh đạo khác không? Ai giơ tay không? Không giơ tay thì chị kêu Đại nè, kêu Thanh Hương. Em nghĩ là đối với một người leader thì khi mà người ta có lý tưởng, tức là cái quan trọng của một người leader đối với em là làm thế nào để cho đội nhóm của mình tin mình, và nếu mà mình cầm cái lá cờ ý thì người ta sẽ đi theo mình, chứ không phải là khi người leader cầm lá cờ lên nhưng mà không ai đi về phía mình hết. Thì em nghĩ nếu mà có lý tưởng thì mình sẽ không chỉ mình tạo được niềm tin cho mình, mà mình sẽ tạo được niềm tin cho người khác bằng cách mình nói được, mình tạo được kế hoạch, mình thuyết phục được họ để họ đi theo mình. Đấy là cái đầu tiên mà em nghĩ là nếu mà một người leader có lý tưởng sẽ làm tốt hơn là một người kiểu thôi ta sẽ cố gắng nhưng mà nó không đề ra được một cái mục tiêu định hướng rõ ràng cho đội nhóm, khiến cho tất cả các bạn ở trong nhóm ấy cảm thấy là không biết là người leader này sẽ dẫn dắt mình đi đến đâu. Tuyệt vời, cảm ơn Thanh Hương ha. Thơ, Thơ giơ tay nè. Huyền ơi cho tớ mở cam với. Ủa, có màn có màn không cho mở cam nào rồi, đã ấn nút start rồi. Ok. Chào cả nhà nhá. Hơi nhiều tuổi nên là xin phép Huyền cho xưng chị với các bạn nhá. Ờ, với việc này này thì theo chị thì cái việc là một lý tưởng giúp cá nhân thành công nó là điều kiện cần, nó chưa phải là điều kiện đủ nhá, nhưng nó là điều kiện cần. Bởi vì như này, trước khi chúng ta xác định mà chúng ta lên một cái thuyền nào đấy, lên một cái xe nào đấy, hay là chúng ta làm một cái việc gì đấy, hầu như chúng ta đều phải hỏi mục đích cái việc đấy chúng ta làm là gì và được mất nó là như thế nào. Vì vậy nên nếu mà chúng ta không biết được cái xe đấy nó đi Hải Phòng hay đi Hồ Chí Minh hay là đi một cái tỉnh thành nào đấy thì làm sao chúng ta dám lên xe, đúng không các bạn? Thế nên chính các bạn phải biết được rằng là cái hướng đi của chúng ta là hướng đi gì, chúng ta đi đấy thì nó mất bao nhiêu tiền, hay là đi cái đấy nó sẽ phải có những cái điều nội dung nào ấy, thì điều đấy nó rất là quan trọng để những người nào họ quan tâm về cái hướng đi giống như chúng ta ấy, thì họ hỏi chúng ta và chúng ta phải biết hết những cái thông tin đấy thì nó mới đủ thuyết phục. Và cái tư duy đi trước, cái hành động sẽ đi sau. Các bạn có thể tham khảo một cái công thức, nó gọi là công thức GROW. Trong công thức GROW ấy, nó sẽ có 4 mục, đấy là về mục tiêu này, thực tế, lựa chọn và ý chí. Trong cái đấy thì chúng ta phải phân tích rất kỹ về trong vấn đề mục tiêu ấy, thì phải phân tích rất là kỹ luôn. Ví dụ nhá, các bạn có thể tham khảo những câu hỏi ví dụ như là bạn muốn trở thành người như nào này, thời điểm nào đạt được này, hay là mục tiêu này thì nó có thực tế hay không này, và bạn sẽ nhận được gì sau mục tiêu đấy, và có rất rất nhiều những câu hỏi kèm theo nữa. Cái này những phần như này các bạn là quan tâm thì chị có thể là gửi lên trên nhóm cho các bạn tham khảo thêm. Và nếu những cái câu hỏi đấy mà các bạn không trả lời được, là tại sao cái việc này nó là ý nghĩa, tại sao cái việc này nó là cần thiết đối với bạn và với những người đó ấy, thì chắc chắn rằng là cái sự đồng hành nó sẽ là không có sự bền vững. Đương nhiên rằng là trong một việc ấy nó có thể là có lợi với bạn hoặc là với tập thể hay như thế nào đấy, thì mỗi một người thì sẽ có những cái hướng đi riêng, và cái sứ mệnh nào hay là hướng đi nào nó cũng đều rất là giá trị. Thế nhưng nếu cái hướng đi đấy, cái đấy nó giá trị với bạn nhưng không giá trị với người khác thì làm sao mà hấp dẫn được người khác. Vì vậy nên lý tưởng là một điều rất quan trọng, đấy là cái thứ tiên quyết, không có là không được, nhưng mà chỉ riêng cái đấy thì không đủ để thành công bạn. Dạ, một tràng pháo tay cho những lời chia sẻ rất là tâm huyết của chị Thơ ha. Chính xác, lý tưởng giúp một người thành công nhưng mà nó không đủ. That's why chúng ta phải có nhiều buổi khác nhau. Rồi, cảm ơn Thơ rất là nhiều. Vậy thì cho các bạn thêm một chút xíu thông tin. Lý tưởng không sẽ giúp cho chúng ta thành công trong chính cái hoạt động mà mình đang làm không đâu. Một cái bài nghiên cứu của Đại học Yale ha, và cái tên nghiên cứu là The Purpose Driven Student Win, công bố vào năm 2014, để chứng minh những bạn sinh viên có lý tưởng thì thậm chí các bạn học cũng giỏi hơn,
Các bạn đi làm các bạn cũng dễ kiếm việc hơn, mà các bạn kiếm việc xong các bạn cũng dễ thăng chức hơn. Và không chỉ là gọi là kiếm được tiền ha, hay là mình là thành công, mà chính trong cái cuộc sống của các bạn á, thì những người mà người ta có lý tưởng, người ta còn có những cái sự thỏa mãn trong cuộc sống mình, gọi là life fulfillment hay là happy in life á, và người ta cảm thấy stress, tức là áp lực công việc như thế nào, nhưng người ta sẽ cảm thấy người ta ít bị stress hơn khi mà người ta quan trọng lên. Thật ra lý tưởng nó là như là người ta biết là tôi đang làm vì cái gì, và tôi hiểu được cái việc là mục tiêu tôi làm là gì hả. Và nó một cái vui nữa là không phải là có lý tưởng nghĩa là sao, nghĩa là tôi viết ra được một cái câu đó thì ở đây có 3 nhóm đối tượng trong cái nghiên cứu này. Là một nhóm đối tượng là không có mục tiêu, một nhóm là đã viết ra mục tiêu lý tưởng, và một nhóm là đang chủ động đi tìm kiếm lý tưởng, hay mình gọi là cái explore the purpose á. Thì cái nhóm mà có cái tính chủ động đi tìm cái lý tưởng của mình lại có kết quả tốt nhất, tốt hơn cả những người kêu là tôi có lý tưởng rồi. Vậy thì quan trọng các bạn ở đây làm lý tưởng không phải là một thứ đích đến, làm em đặt ra một mục tiêu như thế này rồi thì that's it, mãi mãi cuộc đời em sẽ chỉ có một cái đó không. Là cái quan trọng mà chúng ta là cái hành trình đi tìm lý tưởng đó chính là cái hành trình để mình tạo ra được những cái năng lượng, những cái sự định hướng, cũng như là những cái fulfillment in life Và có một sự chứng minh nữa là những cái điều này nó không phải là gọi là philosophy, nó không gọi là thuyết tâm lý không đâu, mà thực ra nó là sinh lý nữa cơ. Bởi vì não bộ của chúng ta có một bộ phận là ventral striatum, thì cái bộ phận này nó sẽ tạo ra cái hormone khiến cho tụi em cảm thấy vui hơn, có động lực hơn. Và cái ventral, cái VS này á, nó sản sinh ra khi mà chúng ta có những cái sự nỗ lực, mà chúng ta hiểu chúng ta nỗ lực cái gì. Thì cái này đó là người tại sao có những người làm việc ngày đêm không thấy mệt, người ta đang biết người ta làm vì cái gì. Đơn giản vậy thôi. Vậy thì bản thân mình khi mà mình bắt đầu, mình muốn bắt đầu một dự án, hay mình đang đảm nhiệm một cái dự án nó khó hơn, một cái vị trí nó khó hơn, thì mình cần phải xác định được cho mình đang làm vì cái gì, được chưa? Nó không cần phải là một cái gì đó quá to tát, nhưng ít nhất em phải hiểu được lý do và giá trị mà em đang tự mang lại cho bản thân là gì. Và thật ra có một cái nữa trong cái phần gọi là khi một người leader có purpose thì thực ra đó trở thành cái lợi thế cạnh tranh của anh ta trong việc thu hút nhân tài. Elon Musk có một cái câu là nếu như bạn không có một cái mục tiêu rất là compelling goals, tức là mục tiêu rất là thu hút, thì bạn sẽ không bao giờ thu hút được những người tài, bởi vì chắc gì bạn đã có đủ tiền trả cho người ta. Hoặc là tiền thì ai cũng có để trả, nhưng cái lý tưởng, mục tiêu và niềm tin đó là thứ mà không phải ai cũng có. Và Elon Musk cũng là một trong những người nổi tiếng có thể thu hút được những người rất rất giỏi, mà điều kiện làm việc của công ty của ông thì rất kinh khủng mặc dù lương thì cũng ok đó, nhưng mà ông ấy cực kỳ có khả năng thu hút, bởi vì cái năng lực trong việc là ông ấy selling, ông ấy tạo ra được một cái niềm tin hoặc một cái giá trị lý tưởng cho mượn những dự án mà ông ấy làm. Và bản thân ông ấy cũng là một người mà người ta tin vào những cái gì ông ấy gọi là đại diện cho nó. Rồi, thế thì chúng ta sẽ làm một bài tập. Bài tập này sẽ là một bước đầu tiên để giúp các bạn bắt đầu hiểu mình. Hồi nãy có mục tiêu là hiểu mình đúng không? Và tìm lấy cái lý tưởng của mình. Thì hãy nghĩ về một dòng tiếp báo trong tương lai. Ok, bạn hãy nghĩ về một dòng tiếp báo trong tương lai mà người ta sẽ đưa về tụi em khi mà chúng ta đi theo, làm theo lý tưởng sứ mệnh của mình. Hoặc ít nhất tại thời điểm này tôi muốn giải quyết vấn đề cho ai, thì người sau này người ta sẽ đưa báo mình lên như thế nào. Cách làm đơn giản, các bạn sẽ có 5 phút đúng không ạ? Thế bây giờ mình sẽ lên cái board lại, mình sẽ có 5 phút cùng với nhau. Mỗi bạn nãy là có group rồi đúng không? Chị sẽ tạo thêm cho group D, chị nhờ Giao tạo giùm chị thêm group D với lại group F ha. Rồi thì các bạn hãy post lên một cái post, rồi cho chị ví dụ để viết là mục tiêu của tôi là gì, hoặc là headline của mình muốn là gì. Chị đã làm ví dụ ở đây rồi. Công thức để các bạn viết đơn giản nhất là tôi muốn giải quyết vấn đề gì, cho nhóm đối tượng nào, để tạo ra kết quả tác động gì. Cái đó là cái bước đầu tiên mình có thể nghĩ. Hoặc nếu mà bạn nào nghĩ nhanh hơn có thể viết được luôn một cái headline. Chị ví dụ ở đây ví dụ như sau này sẽ có đăng báo truyền bảo là đây một bài viết nói về kết nối doanh nghiệp và chuyên gia, kết nối doanh nghiệp và sinh viên, chuyên gia phát triển tài năng trẻ đã nâng tầm việc làm cho giới trẻ Việt. Hình dung không? Nào, bây giờ hãy nghĩ đi, nhắm mắt lại suy nghĩ. Chúng ta có 5 phút cùng nhau làm nhá. Rồi 5 phút để cùng nhau làm.
mình sẽ đi qua, mình sẽ kéo nó qua, mình sẽ kéo nó qua bạn ở đây. Rồi để chị làm thêm cho nhóm D, nhóm F. Rồi nhóm D, nhóm F cứ từ suy nghĩ đến cái câu của mình trước đi. Cách tạo nốt nha, các bạn có thể dễ dàng tạo nốt bằng cách là ấn chuột S xong rồi sau đó đổi cái color sau. Rồi các bạn vô đổi tên nhóm của mình. Thôi các bạn khỏi đổi tên, các bạn cứ tạo sticker đi, chị sẽ đổi tên nhóm cho các bạn. Rồi suy nghĩ tạo sticker và sau đó dán vô phần của mình nha. Hình dung chưa? Gật đầu lắc cái coi cho đảm bảo, bắt đầu bấm nút. Ê, cô ơi, cái này link ở đâu ấy nhở? Không thể vào được. Link rồi mình có cái link Canva á, Thơ, thì nó Không, sẽ link có Canva page trước thì 1. có rồi, nhưng mà link căn này thì không biết ở Rồi đâu. ấn mình sẽ chọn vô cái chỗ mà cái page nè. Ờ. Rồi chọn qua page số 2. Rồi thấy chưa? Các bạn ơi, các bạn đừng có copy của chị qua, mình đổi lại. Và bạn nào copy của chị delete đi, tại vì các bạn copy của chị là nó hiện cái tên của chị sẽ không biết bạn nào với bạn nào. Các bạn delete đi, các bạn chọn bằng cách là ấn chữ S, nó sẽ tự hiện ra một cái nốt. Đổi cái hình màu màu nốt nào cũng được, không sao, để các bạn có tên của các bạn ở đó thì sau này bạn bè mới nhận mình được chứ, mới thấy là mình có kết nối với ai được. Được chưa? Rồi ai muốn mà làm cho đúng á thì có thể ấn vô đổi màu, bẹt, màu lộn, bẹt, bẹt qua chưa ra. Rồi ok ha, cứ viết đi, viết xong rồi thì bỏ vào cái group của mình sau. Rồi 5 phút bắt đầu.
Hết giờ. Rồi, viết được bao nhiêu viết mình bỏ vào, kéo vào cái cột của mình đi, của nhóm mình đi nào cả nhà cả lớp ơi. Rồi, 15 giây kéo bài của mình về cái cột của nhóm của mình. Nhanh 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 nào. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Máy bào 4.0. Không thấy ai hết luôn. Tim máy bào 4.0 đâu rồi? Bớ kéo máy bào 4.0 về giờ. Ok, rồi. Good. Chỉ cần để đúng cái cột của mình là được rồi, để tí nữa team mình có thể tham tham khảo cho dễ. Chúng ta sẽ đến bài tập thứ hai. Rồi, rất tốt ha. Rồi, bài tập số 2 của mình là gì? Mình viết rồi, chúng ta thử nói đi. Được chưa? Các bạn sẽ được bắt đầu break out về room của mình. Trong phần room này ha, mỗi nhóm của mỗi nhóm thì cần phải có một người để làm timekeeper nhé. Thì mỗi bạn sẽ có tổng cộng là 2 phút hơn, trong đó có 1 phút là thành viên của mình sẽ chia sẻ pitching về cái lẽ sống của mình. Cái câu đó nó nói chắc chắn là ít hơn 1 phút. Nhưng khi mình nói câu đó ra xong, mình sẽ còn thêm khoảng 30-40 giây nữa để mình chia sẻ câu chuyện của mình với bạn bè của mình. Được chưa? Sau 1 phút hết thì cả nhóm sẽ có 1 phút để thả react hoặc viết comment đưa cho bạn mình cảm nhận về lý tưởng hay là mục tiêu này của bạn. Các bạn có thể viết đơn giản về cảm xúc của em khi em nghe thế này là gì? Tại sao em rất thích, mình rất thích cái lý tưởng này vì cái gì? Hoặc mình có thể đưa những cái ý kiến đóng góp là mình chưa rõ làm sao bạn làm được chuyện đó, hay là mình chưa rõ, mình nghe câu này có chiều để mình chưa có hiểu, mình chưa có cảm được. Đây là một trong những cách để mình giúp đỡ nhau trong việc viết cái lẽ sống tốt hơn, hoặc là mình hiểu hơn về chính cái lẽ sống của mình. Hoặc mình cũng thể hỏi bạn là tại sao bạn lại có nhu cầu này. Hình như không? Thì khi mình nghe bạn mình chia sẻ về mục tiêu lý tưởng, mình có câu hỏi gì, mình có nhận xét gì, mình hãy comment cho bạn mình biết chuyện đó. Thì mỗi bạn ở đây sẽ có ít nhất từ 3 đến 4 cái lời nhận xét và góp ý về lý tưởng của mình. Mục tiêu là gì? Để chúng ta cùng nhau có những cái lý tưởng nó cụ thể và nó compelling, tức là nó nghe khi mình nói được câu chuyện đó nó hay hơn. Hình dung không ạ? Tổng thời gian tất cả mọi thứ nha, tại nhóm của mình là từ 4 đến 5 người nên tối đa là 15 phút. Thì team của mình vào nhóm phải có một người xung phong làm canh giờ, hoặc là bạn này nói thì bạn kia phải canh giờ. Ok không? Hình dung ha? Rồi chúng ta sẽ quay lại nhóm cũ hồi nãy. Rồi xin mời Giao hỗ trợ chị đưa các bạn về nhóm của mình. Nhóm Dạ mấy chị ơi, bào ơi. hiện tại thì cũng có 4-5 bạn đã lead buổi học, thế nên là room nó sẽ là chia theo ngẫu nhiên chứ không còn giống như là những cái nhóm lúc trước nữa. Em có quay lại nhóm lúc trước rồi mình gom những bạn nào, ví dụ như nhóm mấy bào bị leave rồi thì mình hay gom xuống 5 anh em siêu nhân không? Rồi, Dạ dễ được. không? Giao em tạo giúp chị 1, 2, 3, 4, 5 nhóm, đặt tên phòng như vậy, xong rồi để cái option là các bạn tự vào phòng á. Dạ ok. Rồi thì bây giờ thì thấy nhóm mấy bào cam kết quá trời luôn mà sao thấy rớt hết trơn rồi. Mấy bào bây giờ không còn ai bị thiếu người ở đây nên chị sẽ gom lại ha. Chị cho team của mấy bào về team 5 anh em siêu nhân nhá. Rồi, ờ, Huyền Đồng ơi, em có phải cái phần ngoài này của em không, để chị bưng em vô một nhóm nào đó nhất định nào. Dạ vâng ạ, nhưng mà nãy bởi vì không sắp xếp được thời gian nên là em cũng chưa biết chắc là mình ở nhóm nào ấy ạ. Em chưa biết chắc mình nhóm nào Vâng, rồi, chị đưa em vào nhóm siêu nhân luôn nha. Ok. em cảm Rồi, chúng ta tổng cộng sẽ có 5 phòng. Rồi, mỗi phòng là 4 đến 5 bạn đầy đủ rồi. Ok, khi nào giao lập xong thì giao mở phòng, các bạn có nhiệm vụ là đi vào cái phòng của tên của mình để mình gặp lại bạn bè của mình nhé. Rồi, trong lúc đợi chờ suy nghĩ đi, suy nghĩ đây là thời gian suy nghĩ đấy, mình nói gì?
viết ra rồi, bây giờ mình nói gì và mình nói câu chuyện của mình như thế nào. Rồi, phòng đã mở. Ôi nhưng mà đây đang mời và mình vào nhóm 5 nhưng mà mình thuộc nhóm khác ấy thì Mình có thể tự rồi không mình có thể tự quay về, mình tự chọn phòng được nha cả nhà ơi. Mọi người ấn vô cái chỗ mà mở hết tất cả các phòng lên, mọi người sẽ tự chọn phòng được. ấn nào nhỉ, bởi vì tớ chỉ thấy nó hiện ra phòng 5 anh em phu nhân thôi, không hiện ra phòng của tớ. Rồi ok, để Huyền dẫn Thơ đi. Nguyên ở phòng nào vậy em? Dạ em ở bốn nàng thơ á chị. Mà tại hiện tại do cái mẹ em yếu á, cái nó đi vô đi ra vậy á chị. Ok rồi, chị bưng lại. Dạ. Niệm Bùi là phòng nào cưng ơi? Dạ em ơi, nãy em bị thoát mạng á, rớt mạng à. Em là phòng của 4 nàng thơ ạ. Bốn nàng thơ rồi, mời về. Sao cái hội người già đông vậy? Những tiếng tạch tạch thể hiện cho hoạt động rất là tích cực. Ok. Rồi, còn một số anh chị em mình chưa quay lại. Hay đây là những người còn sót lại đến giờ này đây? Ok, rồi. Đang tiếp tục quay lại. Rồi, nãy giờ cho hỏi comment vào chat giúp chị là nhóm của mình nghe được bao nhiêu bạn trình bày. Bấm số vào nào. Nhóm của mình đã nghe được bao nhiêu bạn trình bày lý tưởng? Câu hỏi. Rồi đánh số vô nha. Nhóm của mình đã nghe được bao nhiêu bạn trình bày ý tưởng? 4. Đa phần đang là 4. Mỗi nhóm đều có từ 5 đến 6 bạn. Rồi vậy thì vẫn có một bạn. Phoenix làm rất là năng suất ha, 5 bạn. Rồi, thế thì Trinh cho cảm tưởng đi. Trinh hỏi một người là sau khi mình ấy xong thì mình thấy như thế nào sau khi mình nghe những cái lời chia sẻ của bạn mình. Trước khi chị mời Sang có nói được không? Dạ em chào chị ạ, em có nói À, được ạ. rồi, thế thì sau bài tập vừa rồi em thấy điều gì?
Sau bài tập vừa rồi thì em thấy là cả mọi người trong nhóm em thì đều có thể là chia sẻ về cái là lẽ sống của mình ạ. Cái thứ Rồi, hai nữa là mọi người thì đều có một định hướng riêng, nên là em cũng bảo là chúc mọi người sẽ là có hoàn thành định hướng của mình. Cái thứ hai nữa là có thể là cố gắng rèn luyện những kỹ năng mềm có thể phát triển bản thân mình nhất ạ. Ồ, chị có nghe được em nói không ạ? rồi, có thể là cố Dạ gắng em sao chưa hết ạ. ta? Rồi, ok. Thì chị nghe được đến chữ là có thể là cố gắng sau đó, nhưng mà phần sau thì chưa nghe được. Nhưng mà hy vọng là các bạn còn lại có nghe Sang nói đúng không? Dạ Các bạn có còn ạ. có. Ok, rồi, tốt. Cảm ơn Sang. Chị xin mời một bạn nữ đi nè. Mời An Nhi. Dạ em chào chị và các bạn ạ. Thì về cái câu chuyện mà nãy em được các bạn chia sẻ thì em rất là biết ơn và em cũng cực kỳ ấn tượng với các bạn. Trong team em thì có gần như là mọi người đều có nhiều đất nước và giống như là những các bạn khác thì các bạn đều có những cái định hướng, đều có những cái mục tiêu và đều có những cái câu chuyện của bản thân, và em cũng chúc cho các bạn rằng là bất kể là các bạn như thế nào chăng nữa thì mong được rằng là những cái lẽ sống các bạn đưa ra và những cái điều mà các bạn vừa nói thì các bạn sẽ hoàn thành được. Xin hết ạ. Hình như chị Huyền bị đứng rồi. Đúng rồi, chị Huyền đã vừa quay lại đây. Rồi, tuyệt vời ha. Thì cái mà chị nhìn thấy được trong đoạn vừa tụi em, ngoài cả nhà có nghe chị, cả lớp có nghe chị nói ok không? Hay là đang giật quá? Dạ có ạ. Nhưng mà nó Nghe hơi ok. lát chị. Chị thử tạm tắt cam. Rồi, có nghe tốt hơn không? Dạ Rồi. có ạ. Ok, thì chị nghĩ là trong những cái bài tập này đối với các bạn, cái mong muốn lớn nhất là các bạn sẽ phải tập chia sẻ cái câu mà mình nói. Ở trong đây cái mà chị thấy là có rất nhiều cái lẽ sống nó vẫn còn đang ở mức gọi là mới bắt đầu. Thì đó đã là một điều tốt rồi, tại vì càng ngày mình sẽ càng làm cho nó cụ thể hơn. Mục tiêu sống hay mình gọi là mục tiêu khiến cho mình cảm thấy muốn làm một chuyện gì đó, nó sẽ có thể là một cái kim chỉ nam hay một nguồn động lực chung. Nhưng khi đem vào cái hoạt động gọi là mình tạo ra một dự án cụ thể thì nó sẽ cần có những cái này, tôi muốn giúp những người nói chung như vậy, đúng không? Thì mình sẽ phải tạo ra được một cái sản phẩm, một cái dự án, một cái hoạt động gì đó để mình bắt đầu từ cái phần nhỏ nhất. Thì chúng ta sẽ đến cái phần thứ hai trong cái việc là từ những cái lý tưởng chung này của mình đi vào một hoạt động cụ thể thì chúng ta sẽ đi như thế nào, thì đó sẽ là phần mà chúng ta sẽ học trong buổi chiều ngày hôm nay. Đúng không ạ? Mình từ một purposeful leader làm sao mình chuyển cái đó về thành việc định hướng cho dự án hay cho hoạt động mà mình sẽ làm sắp tới ha. Rồi thì lời chia sẻ chung khi mà chị đọc hết tất cả những điều này xong thì thứ nhất ha, trong thời gian nghỉ rảnh hoặc là sau ngày hôm Chị Huyền ơi. rồi chị đã quay lại đây. Nghe câu cuối là chữ gì rồi? Em nghe là trong thời gian gì đó. Rồi, trong thời gian mình nghỉ trưa ha, thì chúng ta có thể xem thêm những lẽ sống là lý tưởng của các bạn khác để mà mình cũng biết được xung quanh của mình là ai, kết nối được những người có xu hướng nào đó chung lý tưởng với mình để mình có thể làm quen nhiều hơn. Và các bạn sẽ có thể hỗ trợ bạn mình trong việc làm viết lại cái câu này nghe nó hay hơn bằng cách. Rồi, lớp của mình sẽ kết thúc và buổi sáng nay ở đây và tập
Hồi nãy mình có nói là mỗi lần mà mình làm thì sẽ có pre-work và homework. Pre-work các bạn làm xong rồi, vậy thì homework của chúng ta sẽ là chúng ta có 2 tiếng nghỉ trưa trước buổi chiều đúng không? Vậy thì các bạn sẽ cần mình lên cái bảng ha, mình kéo xuống mình sẽ có một cái hoạt động homework ở đây. Trong buổi trưa chúng ta hãy tìm cách làm thế nào đó có được khoảng 30 phút hẹn hò với một người trong nhóm. Các bạn hẹn qua Zalo, làm sao để hẹn được một người ngồi nói chuyện với mình trước 2 giờ chiều nay. Trong virtual dating này mình nói chuyện hiểu về dự án mục tiêu cũng như hiểu hơn về con người của nhau, sau đó chụp hình lưu niệm và dán vào cái bảng này. Ok ha, nghe rõ không? Mạng nó bảo là mình phải đi ăn trưa thôi rồi. Rồi, các bạn nghe được rõ được cái phần bài tập không nè? Dạ Rồi. rồi. Ok, rồi nếu như vậy thì cảm ơn cả nhà. Trong buổi sáng ngày hôm nay chúng ta sẽ nghỉ trưa, làm bài tập ha, và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 2 giờ chiều nay. Nhớ vô đúng giờ và chị hy vọng chị sẽ nhìn thấy được những tấm hình để mà thể hiện được là chúng ta đã kết nối với nhau như thế nào. Hẹn gặp lại các bạn buổi chiều nay với việc là từ có mục tiêu rồi chúng ta phải làm ra được sản phẩm thì chúng ta sẽ đi như thế nào ở bước thứ hai nhé. Rồi, xin chào và tạm biệt tất cả các bạn. Tạm biệt chị và các bạn.